this season. Xin chào các bạn nha. Vậy là đã được 4 ngày kể từ khi mình tổ chức cái giveaway cho tháng 7. Cái này là mình chỉ nghĩ ra cho tháng 7 thôi, còn những tháng sau thì lại bình thường nhá. Hôm nay là thứ 6 ngày 28 tháng 6. Hiện tại thời điểm này mình đang khá là rảnh nên mình quyết định là đóng cửa cái giveaway này cũng như là đọc bình luận của các bạn rồi tìm ra những người chiến thắng nhé. Tại sao mình lại chọn thời điểm này để nói? Như mình vừa nãy nói rồi là mình đang rảnh nhá. Tại sao nhỉ? Ở đây các bạn có thể thấy là đang có là 193 cái bình luận nha, gần 200 cái bình luận rồi. Và có rất nhiều cái bình luận của các bạn nó dài như một cái tờ sớ vậy. Đấy, dài như một bài văn nghị luận vậy. Nên mình phải có thời gian để mình đọc, gọi là ngẫm nghĩ về những cái bình luận ý, đọc thật là nghiêm túc từng cái bình luận một để đưa ra, tìm ra những người chiến thắng. Nên mình cần rất là nhiều thời gian. Nên là mình đã quyết định là ở cái thời điểm này là vào thứ 6 ngày 28 tháng 6. Hiện tại mình đang khá là rảnh nên quyết định mình sẽ tìm ra những người chiến thắng luôn các bạn nha. Giveaway lần này là có một cái bình luận của bạn Thuận Mai nên là mình đã cho nó vào giveaway để thay đổi một chút trong tháng 7 thôi nha. Đầu tiên, trước khi đi vào đọc bình luận cũng như là tìm ra những người chiến thắng thì mình xin nhắc lại là như sau. Những bạn nào bình luận phía sau mà có ý trùng với những cái bạn phía trước đã bình luận rồi ấy, thì mình không có tính. Mình chỉ chọn những cái bạn nào bình luận sớm nhất và đầy đủ ý nhất. Thế ở đây là làm sao để biết là bình luận nào là đúng hay sai để chấm điểm nhỉ? Thì sau đây mình sẽ nêu ra cái quan điểm của mình, rồi mình mới tiến hành đi đọc từng cái bình luận nhé. Thì mình sẽ dựa trên cái câu trả lời của mình để mình chấm các cái bình luận của các bạn. Bạn nào bình luận giống mình này, sớm nhất này thì mình sẽ chọn. Hoặc là bạn nào bình luận chặt chẽ hơn mình, cho dù là bình luận sau chặt chẽ hơn mình, nhiều ý hơn mình, nhưng mà phải ý đúng nha, chứ còn kiểu bình luận nó dài nhưng mà nó cũng không đi đến đâu cả, ý kiến nó lan man ấy thì mình cũng không tính nha. Thì trong cái video đấy trước mình có gặp một anh bạn có con Eclipse để săn đuổi mình. Anh bạn này có con Eclipse với 2 cái ghép vàng huyền thoại full là tăng sát thương cả tăng tầm. Còn lại thì anh bạn ấy có 2 cái cấy ghép tím chưa mắc cấp độ, một cái là cho con Nomad, một cái là giảm thời gian hồi chiêu của robot. Nói chung là mình gặp khó khăn trong cái quá trình đối đầu với anh bạn này, không phải là đơn giản. Mình cũng có gặp khó khăn trong quá trình đối đầu với anh bạn này bởi vì mình chỉ có một con Panther thôi. Quay quanh mình còn rất nhiều con bot khác nên là không phải là mình cứ gọi là đứng một đợi anh ta đến rồi mình tấn công, và mình còn phải đối phó với những con bot khác. Thì sau khi video đó đăng ấy thì bạn Thuận Mai bạn ấy đã bình luận như sau. Đấy là ghép chip đam của Ember Gun và tầm xa của Ember Gun. Nó lắp chip thời lượng kỹ năng và hồi kỹ năng huyền thoại. Chắc gọi má nó. Thì ở đây rất đơn giản thôi. Bạn Thuận Mai bạn ấy đang bảo là cái con Eclipse với đội Ember Gun này nó mới lắp có 2 cái huyền thoại là tăng tầm cả tăng sát thương thôi. Chứ còn mà nó mà có thêm 2 cái huyền thoại của giảm thời gian hồi chiêu với cả cái thời lượng kỹ năng ấy thì chắc là mình phải khóc thét với con Eclipse này mất. Thì cái câu trả lời của mình như sau nha. Đầu tiên mình sẽ nói về cấy ghép. Tiếp theo là mình sẽ nói về lối chơi. Về cấy ghép thì Ember Gun nó có cái lợi thế rằng nó tiết kiệm cấy ghép rất là nhiều. Và 2 cái cấy ghép như mình nói rồi, quan trọng nhất là cái cấy ghép đầu tiên là cái tăng tầm. Cái tăng tầm là cái quan trọng cực kỳ của những khẩu cận chiến. Tiếp theo là cái tăng sát thương. Thì 2 cái ghép này sẽ giúp cho khẩu Ember Gun cực kỳ là nguy hiểm. Cho dù nó chưa kịp đến gần thôi, cái lượng sát thương nó sốc dã man luôn. Nó còn có cái hiệu ứng nóng, hiệu ứng quán nhiệt ấy, nó dồn sát thương vào thì quá là nguy hiểm. Nên là ở đây mình thấy rằng là cho dù anh bạn này có thêm 2 cái ghép huyền thoại là giảm thời gian hồi chiêu hay thời lượng kỹ năng thì đối đầu với con Panther của mình thì cũng như vậy. Anh bạn này không thể khống chế mình không thể khống chế được anh bạn ý. Nhưng mà mình có hàng rào thì hàng rào của mình có thể là cản được đường đạn, đúng không? Thì cái việc mà hồi chiêu nhanh hay hồi chiêu chậm ấy thì anh bạn ấy vẫn phải chạy lon ton đến chỗ mình. Đấy, vẫn phải chạy lon ton đến chỗ mình, chứ không phải là hồi chiêu nhanh thì nó sẽ dễ hơn, hay là hồi chiêu chậm nó sẽ dễ hơn, hay là thời lượng kỹ năng thì nó nhiều hơn nó sẽ dễ hơn. Cái vấn đề là anh bạn ấy vẫn phải chạy lon ton đến chỗ mình, và khi có kỹ năng thì anh bạn ấy mới tấn công mình. Đấy, cái vấn đề ở đây nó là như vậy. Có nghĩa là trong cái quá trình mình bị tấn công ấy là anh bạn này luôn luôn trong cái trạng thái là có kỹ năng rồi.
chứ không phải là mình bắt được cơ hội thanh niên này không có kỹ năng rồi, bắt được cơ hội thanh niên này không có cái gì, không có cái kia. Điều đó hoàn toàn không phải. Mình là người bị động, mình đứng im và đợi anh ta đến tấn công mình. Nên là cái việc ở đây ấy, anh bạn này có thêm cái ghép thời lượng kỹ năng hay là cái ghép là giảm thời gian hồi chiêu đi chăng nữa, thì cái hoàn cảnh nó vẫn như vậy, là anh ta vẫn chạy đến tấn công mình trong cái hoàn cảnh anh ta vẫn có kỹ năng và vẫn như vậy, đúng không? Tại sao mình lại bảo các bạn xem kỹ video? Tại vì video các bạn xem sẽ biết cách thức mình tấn công rồi cách thức mình bị hạ. Riêng cái trường hợp cuối mình bị hạ là vì sao? Là vì quay quanh của mình quá là nhiều bot và mình đã phải phí kỹ năng này, phí đạn để giải quyết những con ý. Tại vì không là cái con ý nó cấu HP mình mà bị cấu HP một chút thôi, là cái đôi Ember Gun với sát thương với tăng tầm là nó nhổ mình 2 cái thôi là xác định luôn là bay màu luôn. Con Panther của mình rất là mỏng manh, nên là mình bị hạ cái pha cuối là bởi vì mình đã tốn đạn, mình đã tốn công để đối đầu với những con bot bên kia rồi, những cái bot đứng xung quanh mình ấy. Nên là anh bạn này rất dễ dàng cứ chạy lon ton đến là được. Và cái thời gian hồi kỹ năng tím thôi nó cũng quá đủ cho con Eclipse rồi. Nếu mà anh bạn này mà kiểu là không có cái ghép hồi kỹ năng, không có cái gì đi, mà chỉ có hai cái ghép của tăng tầm cả tăng sát thương thôi, thì mình đánh giá là con Eclipse này chưa phải mắc ping. Nhưng mà cái việc người ta tấn công ấy, người ta có thể chờ đợi. Đấy, chờ đợi kỹ năng hồi để người ta mới tấn công, đúng không? Chứ không hề có cái trường hợp là người ta không có kỹ năng mà cứ chạy lon ton. Cái điều đó là mình không nói. Nhưng mà ở đây ấy, có thể thấy rằng là cái cách thức anh bạn này tấn công là gì? Là phải chạy thẳng. Và anh bạn này chắc chắn là coi thường mình. Nếu mà một lần đã bị mình hạ rồi ấy, là phải biết là mình đã căn rồi và sát thương của khẩu bệ tên lửa của mình lớn, đúng không? Thì phải nên để ý rằng là mình xả đạn hay chưa rồi hãng tấn công, hoặc là nên đi theo kiểu gọi là rích rắc cố gắng để né đạn của mình. Nói chung là phải chơi cẩn thận hơn. Còn các bạn có thể thấy trong video này là anh bạn ấy chỉ gọi là cứ tông thẳng thôi. Đấy, cứ tông thẳng thôi. Thế là mình còn khiên, mình còn kỹ năng thì mình chơi được. Còn khi mà mình bị thất thế là khi mà mình không còn đạn nữa thì mình không chơi được, hoặc là mình lỡ bắn, mình thiếu sát thương thì mình không chơi được thôi. Nên chốt lại cái câu trả lời ở đây mình muốn nói là gì? Với Ember Gun ấy, với combo Eclipse Ember Gun nhé, thì chỉ cần là cái ghép vàng của tăng tầm cả tăng sát thương thôi, nó đã quá là nguy hiểm rồi. Còn lại cái việc mà bạn có thời lượng kỹ năng hay là giảm thời gian hồi chiêu hay không ấy, nó cũng không phải là cái gì đó quyết định quá nhiều cho một con Eclipse. Mình thừa nhận là nếu không có với cả nếu có thì nó khác nhau. Nhưng mà ở đây anh bạn này là có tím rồi, nên là nó không gọi là suy yếu quá là nhiều của một con Eclipse cả. Nên cái việc bạn Thuận Mai bình luận như này thì mình không đồng ý một chút nào. Chốt lại, để phản biện cái bình luận của bạn Thuận Mai ấy, các bạn chỉ cần đưa ra những cái lý do sau. Đầu tiên là thêm hai cái ghép huyền thoại hồi chiêu cả thời lượng kỹ năng, không làm thay đổi thế trận, không làm thay đổi cái hiệu quả của anh bạn này chơi. Và nó cũng không phải là khiến cho một con Eclipse với đôi Ember Gun 12 quá là nguy hiểm hoặc là quá là thất thế khi mà không có hai cái bộ đôi huyền thoại ý nhá. Tiếp đến là lối chơi của anh bạn Ayataka này. Thì anh bạn này chơi theo kiểu là khá là khinh thường mình, và cứ có kỹ năng các thứ là chạy sộc đến chơi mình luôn, không hề có sự chần chừ một chút nào cả, đợi mình bắn hay thế nào cả. Cứ có kỹ năng cái là chơi mình luôn, rất là chủ quan, rất là khinh thường mình. Nên là đó là cái việc mà mình đánh giá là cho dù có thêm hai cái kia thì cũng như vậy thôi. Có thêm hai cái kia thì cách anh bạn này chơi vẫn vậy, vẫn là khinh thường mình và vẫn là chạy long nhong đến và vẫn là bị mình hạ. Mình chỉ bị hạ khi mà mình hết đạn mà thôi. Được rồi, sau đây thì mình sẽ mở phần bình luận của các bạn nhé. Mình sẽ mở vào đây này. Rồi, kéo xuống này. Chọn sắp xếp này, chọn mới nhất này. Ok. Các bạn đã bỏ công sức ra đây, các bạn bình luận rất là nhiều. Thì mình cũng sẽ đọc để mọi người thấy rằng là công sức của các bạn bỏ ra là mình nghiêm túc mình đọc, chứ không phải qua loa hời hợt mọi người nhé. Thì đây mình có ghi sang bên Google Dịch để cho nó dễ nhớ nhá. Chả sợ kiểu câu trước câu sau đọc nhiều bình luận quá nó bị trộn với nhau ấy. Cái đầu tiên là ý đầu tiên là có hai cái ghép huyền thoại như trên cũng không quan trọng. Eclipse với đôi Ember Gun như của anh bạn trong video vẫn rất khỏe. Ý tiếp theo là phong cách tấn công coi thường đối thủ, bởi vậy có thêm cái đôi cấy ghép huyền thoại đi chăng nữa thì kết quả vẫn vậy. Đây chính là hai ý mà các bạn chỉ cần bình luận như này thôi là các bạn đã thắng rồi. Quan trọng là ai bình luận trước nha. Thì mình sẽ kéo xuống dưới nha. Qua đây đọc bình luận của các bạn thì mình cũng hiểu hơn về cái tư duy khi mà các bạn chơi ấy. Thì mình cũng hiểu là ở trình độ của các bạn đến đâu, chứ không phải là cứ nhìn vào cái game của các bạn mà hiểu trình độ của các bạn đâu. Nhiều người chơi tài khoản ngon mình gặp mà chơi chán cực kỳ luôn ấy. Nhưng mà những cái bạn
chơi những cái tài khoản mà chưa phải là quá là tuyệt vời ấy, mà các bạn ấy chơi vẫn kiểu cái trong trận đấu các bạn ý kiểm soát trận đấu rất là tốt ấy. Nên qua đây thì mình cũng muốn đọc để xem suy nghĩ của các bạn ý như thế nào nhá. Kéo xuống nha, kéo hết xuống nha. Cái này thì mình không cắt nhá, mình không cắt để cho các bạn thấy nhá, là mình các bạn đã mất công sức bỏ ra thì mình cũng tôn trọng các bạn và đọc hết nha. Thì đây là cái bình luận đầu tiên của mình. Đấy, thì mình bình luận đầu tiên mà thì nó ở đầu tiên nha. Đấy, còn những cái bình luận kiểu như không phải tham gia thì chúng ta sẽ lướt qua nhá. Đấy, như kiểu của bạn Phương này, của bạn kiếm gì hacker gì này. Đấy, bỏ qua nha. Rồi, bạn đầu tiên là bạn Kireto. Em không phải dân hạ nên cũng không có nhiều ý kiến, nhưng thanh niên mới ra đã bị hạ ngay lập tức liên tục mấy lần nên chip hồi thời lượng hay kỹ năng cũng không có tác dụng cho lắm. Nói trắng ra là khá vô dụng. Cái chip đam và tầm bắn Ember Gun vẫn quan trọng hơn, và nó có thể giữ khoảng cách khỏi cái tầm bệ tên lửa, gây ra nhiều đam trong cái thời gian ngắn. Được rồi, sau khi mà đọc kỹ bình luận của bạn Kirito thì mình thấy như thế này nhá. Cái ý thứ nhất của bạn là hoàn toàn đúng này. Thì cái ý thứ nhất của bạn ý là đang nói là kiểu là thanh niên kia chơi không an toàn ấy. Đấy, cứ chạy ra rồi chạy đến thì cho dù là cứ hồi kỹ năng như thế nào thì vẫn vậy mà, đúng không? Tại vì trong cái quá trình anh bạn ấy chạy đến thì anh bạn ấy vẫn có kỹ năng mà. Nhưng mà cái vế thứ hai nhá, cái vế thứ hai thì mình thấy là bạn Kirito nói không đúng này. Bạn ấy bảo là tầm bắn Ember Gun vẫn quan trọng hơn vì nó có thể giữ khoảng cách khỏi tầm bắn kính nổ. Thì cái vấn đề là như này này, cái tầm bắn của Ember Gun có xa đi đến đâu đi chăng nữa thì cái tầm bắn của cái khẩu bệ tên lửa của mình vẫn xa hơn, đúng không? Nên là kiểu cho dù là đứng yên hay đứng kiểu gì chăng nữa mà một khi cái tâm mình đã kéo đến rồi ấy, thì nó vẫn nổ chúng ấy. Không biết là bạn Kirito có hiểu ý của mình không nhỉ? Có nghĩa là một khi mà đã đứng trong phạm vi mấy trăm mét của cái bệ tên lửa ấy, thì chắc chắn rồi, mà mình cứ kéo tâm được gần là kiểu gì cũng trúng. Nên là cái việc mà bạn bình luận bảo là cái tầm bắn của Ember Gun ấy, tầm bắn của Ember Gun nó tăng lên thì có mấy chục mét thôi, làm sao mà bằng được cái khoảng cách bắn của bệ tên lửa là mấy trăm mét, đúng không? Thì anh bạn này chỉ có thể né bệ tên lửa của mình bằng cách là chạy liên tục. Đấy, chạy liên tục thì còn né được. Nên cái việc mà cái tầm bắn này nó sẽ không quyết định cái vấn đề mà anh bạn ấy né được cái bán kính nổ của mình nhá. Né bán kính nổ là phải chạy liên tục. Mọi người ngày xưa bị bệ pháo nó hành các bạn biết rồi, là phải thay đổi vị trí liên tục, cứ đứng thôi là kiểu gì cũng bị. Nên rất tiếc, mình thấy cái vế thứ hai này của bạn Kirito không đúng nhá. Cái vế thứ hai của bạn Kirito không đúng nhá. Tiếp theo là bình luận của bạn có nick là Haberner. Bạn ấy có bảo là nó có một chip tăng tầm bắn Ember Gun huyền thoại đã full, một chip đam Ember Gun huyền thoại đã full, một chip giảm thời gian hồ chiêu sử thi và một chip của con Nomad. Vì hai chip sát thương và tầm bắn đều là huyền thoại và đã full nên pha đó tuy đứng xa nhưng lượng đam nó gây ra vẫn khá lớn, đủ để kết liễu anh. Cách khắc chế đơn giản nhất, bạn này bình luận sai rồi. Cách khắc chế đơn giản nhất là những vũ khí sốc đam ổn để những con tanh chống chịu tốt, hoặc nếu tự tin mình có thể cái sợi cục tóc eo su cái gì ở đây, có thể sử dụng bắn tỉa nó với không. Không chỉ thế, ta cũng có thể sử dụng những con robot tốc độ cao và giữ khoảng cách để tàng hình xài pha. Ngoài ra anh cũng có thể sử dụng bất kỳ vũ khí nào. Rồi, bạn đang kiểu chủ yếu là giải thích khắc chế thôi, chứ không phải là bạn đang phản biện lại cái bình luận của bạn Thuận Mai nhá, nên cái này không tính nhá. Ok, hay đấy, cái này không ấy này. Rồi tiếp theo là bạn user. Em thì cũng không phải dân chơi lâu, nhưng em thấy rằng phần ghép chip Ember Gun và hồi kỹ năng thì em không có ý kiến, nhưng em đang phân vân cái chip còn lại có phải Nomad không, nếu như em nghĩ. Ok, cái này thì cũng không phải nhá, bạn ấy đang thắc mắc thôi. Rồi tiếp theo là bình luận của bạn FBI San trên kênh của mình. Thì để cho công bằng ấy, mình sẽ copy cái này ra bên Google Dịch cho toàn thể các bạn xem nha. Được rồi, mình đã copy toàn bộ cái bình luận của bạn FBI San sang bên này để đọc cho các bạn thấy một để các bạn cảm thấy là công bằng nhá. Bạn ấy bảo là được rồi, trước hết thì tôi có vài điều muốn nói về cái anh bạn Ayataka dành cho mọi người thắc mắc về bộ cây ghép. Đây là đoạn này là bạn San, bạn ấy đang phân tích về anh bạn kia nhé. Một là phi công anh ấy sử dụng cho Eclipse ban đầu được sử dụng cho Nomad,
chúng hầu như là không thể tăng sát thương cho cú lướt của Nomad. Không thấy cái ghép tăng sát thương cho cái kỹ năng của con Nomad. Lý do tại sao anh ta sử dụng Eclipse thay vì Nomad, thì đoạn này bạn ấy đang nói là lý do tại sao sử dụng Eclipse thay cho Nomad nhé. Tại vì Eclipse nó không bị miễn khống chế. Thôi mình cứ đọc hết nhé. Cái ghép được sử dụng để tăng tầm bắn cho Ember Gun. Chúng ta có thể nói rằng là cả Eclipse và Nomad đều là make tốt khi ở gần với đúng rồi, khi ở gần với Nomad thì việc tiếp cận với kẻ thù là dễ hơn với con Nomad. Cái ghép sử dụng để tăng tầm bắn súng Ember Gun không phải là cái ghép được sử dụng để tăng tầm bắn súng Ember Gun không phải là vấn đề chính, và Nomad cũng không có khả năng kháng những cái hiệu ứng. Nếu những người chơi khác nhận thấy đó là một con Nomad ấy, thì người ta có thể sử dụng những con mech có khả năng khống chế để chống lại cái con Nomad đó. Còn với Eclipse thì nó có thể cho phép tàng hình này, tăng tốc này và loại bỏ những cái hiệu ứng tích cực.ในđoạn này thì bạn ấy chỉ đang giải thích là tại sao lại dùng Eclipse trong FFA thay vì là dùng một con Nomad. Tại vì một con Nomad nó dễ bị khống chế hơn, còn một con Eclipse thì nó sẽ khó bị khống chế hơn. Tiếp theo là về cái thiết bị cấy ghép dùng để tăng sát thương cho Ember Gun. Nếu phi công với Nomad thì khó tiếp cận đối thủ, như đã nói ở trên là dễ bị khống chế thì người chơi chủ yếu lao vào nó và tiêu diệt đối thủ ngay lập tức. Sau đó họ sẽ kiểm tra xung quanh, kiểm tra xung quanh xem có mục tiêu nào nữa không ấy để họ lao đi. Thì đó là cách mà người ta sử dụng Nomad, đúng không? Trong khi là Eclipse với khả năng được kích hoạt, nó có thể dễ dàng điều tra xung quanh, có nghĩa là không phải vội á. Nếu mà các bạn dùng một con Nomad này, các bạn phải liên tục quan sát xung quanh là đối phương tiếp theo ở đâu để tông tiếp này, còn không nó sẽ phải đợi thời gian hồi chiêu, đúng không? Còn với một con Eclipse ấy, thì các bạn sẽ có cái thời gian để nhìn xung quanh này, để tìm xem đâu là cái đối tượng tiếp theo, rồi sau đó các bạn có thể tự do để các bạn tấn công những cái mục tiêu tiếp theo. Được rồi, đến cuối thì bạn ấy bảo là bây giờ chúng ta sẽ quay lại thảo luận với cái bình luận của bạn Thuận Mai. Bạn ấy có bảo là theo Google thì những cái thông tin mà bạn ấy tìm được ấy, thì có ý bạn ấy bảo là 4 cái chữ cuối cùng ấy mà bạn Thuận Mai ghi là gọi bằng má ấy, thì có nghĩa cơ bản là có nghĩa là quá mạnh nên khó để đối phó. Đấy, nên là mình không đối phó được ấy. Bạn San này khá vui tính. Bạn ấy còn tìm gọi má nó bên Google là thế nào nữa. Đó chỉ là hai cái ghép huyền thoại về sát thương và tầm bắn của súng Ember Gun. Nếu nó còn cái ghép huyền thoại về thời lượng cũng như là thời gian hồi chiêu thì nó sẽ quá mạnh và khó bị loại bỏ. Nên là bạn Thuận Mai đây là bạn San, bạn ấy chỉ đang nhấn mạnh lại cái bình luận của bạn Thuận Mai thôi. Thế mình dán ra bên kia để đọc cho mọi người thấy là công bằng nhá. Là bạn San ở đây bạn ấy chỉ đang phân tích cả góp ý thôi, chứ không phải là bạn ấy tham gia giveaway. Để tránh mọi người lại bảo là ôi sao bạn San bạn ấy bình luận dài này mà anh không tính của bạn ấy. Rồi thì mình cũng cảm ơn bạn San đã góp ý rất là nhiều nhá. Tiếp theo là của một bạn có nick YouTube là Tâm Huy, thì bạn ấy bảo là đấy là cái ghép huyền thoại đam và tăng tầm của Ember Gun. Đúng là như vậy thật, nhưng bạn ấy bảo đoạn sau là cái ghép tăng thời lượng kỹ năng của robot chỉ thuộc dòng sử thi thôi, còn cái ghép huyền thoại giảm thời lượng hồi chiêu của Nomad kia không liên quan gì hết. Nói tóm lại, comment của bạn này khá khó hiểu, như câu cuối chắc gọi nó má. Tôi chẳng hiểu bạn ấy muốn nói gì. Cách của APC chơi cũng chỉ là muốn để trả thù thanh niên Eclipse kia nên mới lựa chọn cách tự hủy diệt robot để dùng con mạnh nhất kia. Nhưng tại sao anh lại đăng bài này nhỉ? Bạn này chắc là đoạn này vẫn chưa biết gì đây. Ok, thôi chúng ta lướt qua nha. Được rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đến với một bạn có nick YouTube là Yourself. Thì bạn ấy có bình luận là đúng là hai cái chip tăng sát thương và tầm xa đều là huyền thoại đã nâng cấp full. Hai cái này là quan trọng nhất, giúp giữ khoảng cách và gây lượng sát thương lớn lên mech. Nhưng chip hồi kỹ năng chỉ là sử thi và gần full. Mech còn chẳng có chip thời lượng kỹ năng nào cả, chỉ có chip tăng sát thương cho Nomad thôi. Với lại mech mạnh cũng một phần là do full sao tím. Đôi Ember Gun 12 cũng mới có 6 sao. Ai cũng biết Ember Gun dùng rất là ngon. Phần khác cũng do anh dùng Panther, HP cũng thuộc cái trâu á, 150 HP là trâu á. Mà một lần bắn của nó cũng 98k sát thương nên tổng bắn cùng lúc. Bạn này cũng bình luận nó không phải nhỉ. Rồi tiếp đến chúng ta sẽ đến một bạn của nick YouTube là cái gì hang hồ cái gì ấy, mình xin lỗi không đọc được hết nha. Nó lắp
ghép huyền thoại full nhưng mình không nghĩ nó bắn một phát là bay màu Baton, nên mình nghĩ nó bắn từng bên vì như vậy sẽ có hiệu ứng quá nóng nên cái đam sẽ to. Thứ hai là nó bắn sau lưng nên đam to. Thứ ba là con Baton cũng bị khẩu rắn lục nó gây sát thương. Rồi ok, cái bình luận này không phải nhá. Có ghép thời lượng kỹ năng nha bạn ơi. Nếu thay vì lắp chip đam và tầm cho vũ khí thì lắp chip thời lượng. Không phải nhá, bạn Nam hiểu sai rồi. Đây, bạn Thuận Mai, bạn ấy cũng bình luận nhưng mà cái này bình luận sai rồi, bạn ấy lại đang bình luận là cách trị. Tất nhiên không phải là bạn ấy phản bác lại cái bình luận của bạn ấy rồi. Vẫn chưa có ai đúng nha. Ở tình huống vừa bắn hết đạn của bệ tên lửa xong, robot ít sao hơn, mất HP, không có phi công mà họ có Ember Gun 6 sao và bot cận chiến mạnh còn full tím với tỷ lệ thắng kèo gần như bằng 0. Xét lại kèo cho phi công, con bot bằng sao nhưng vẫn có vũ khí bệ tên lửa vừa xả đạn xong mất 25% HP thì con Eclipse dồn như trên, thêm chip tăng đam và tăng tầm huyền thoại max cấp thì tỷ lệ thắng kèo của PC vẫn gần như bằng 0. Đúng rồi, cái việc mà mình xả đạn một cái là tỷ lệ thắng kèo của mình là gần như bằng 0 luôn, rất là khó. Thêm cái việc là mình bị những con bot nó cấu HP nữa thì quá là khó luôn. Mấy khẩu cận chiến cái ghép cần nhất thiết phải tăng tầm mới có đam rồi mới tăng đam. Đúng rồi, chắc chắn rồi, nhất thiết phải có tăng tầm rồi mới tăng đam. Cái hai là cái ghép thời lượng và hồi chiêu có thì càng mạnh, còn không có cũng không giảm nhiều sức mạnh cho Eclipse và Ember Gun. Được rồi, thì phải nói rằng như sau này, bạn Linh Nguyễn này thì bạn ý bình luận có một ý đúng nhá. Vừa rồi có thể thấy là bạn Kirito đã bình luận một ý đúng là cái phong cách tấn công của anh em bạn kia là không tốt. Còn bạn Linh Nguyễn này đã nói được nên là hai cái ghép kia không quan trọng. Đấy, rất tiếc là bạn Linh Nguyễn cũng thiếu một vế như bạn Kirito. Bạn Kirito bạn ấy mới nói rằng là cái phong cách tấn công của anh bạn kia như vậy thì có thêm hai cái ghép kia thì cũng thế, không được cái gì cả. Nhưng mà bạn Kirito không nói thêm là trên thực tế mà có hai cái ghép kia thì nó cũng không làm giảm sức mạnh đi của con Eclipse. Thì đó là hai ý nhá, như mình đã ghi ở bên Google dịch này. Cái thứ nhất là cách tấn công, thì cách tấn công như vậy thì dù có thêm cái ghép thì cũng như thế, không được. Và cái thứ hai là cái combo Ember Gun cả Eclipse thì nó cũng không cần nhất thiết phải thêm hai cái kia huyền thoại nó mới khỏe, mà như của anh bạn ấy thôi là nó đã rất là khỏe rồi. Vậy nên có thể thấy là của bạn Linh Nguyễn là bạn ấy đang nói về cái vế là chỉ cần tăng tầm cả tăng đam là đã rất là khỏe rồi, còn lại cũng không cần cái kia. Còn lại cái vế mà bạn ấy chưa nói được ấy là anh bạn kia đang tấn công theo cái cách gọi là mù quáng, coi thường mình, là bạn ấy chưa nói nhá. Còn cái vế mà bạn ấy phân tích là mình bị cấu HP, mình bị bot nó vây quanh đi thì tỷ lệ mình thắng là 0% ấy, thì cái này nó đúng, nhưng mà nó không phải là cái để phản bác lại cái vấn đề của bạn Thuận Mai nói ấy. Thì bạn mới đúng có một vế thôi nhá. Cái câu bình luận của bạn Thuận Mai đơn giản là gì? Là anh bạn này, cái anh bạn Ayataka này là mình đối phó được, tại vì anh bạn ấy chưa có hai cái chip huyền thoại là thời lượng cả giảm hồi chiêu. Còn nếu mà anh bạn này mà có thêm hai cái chip thời lượng cả giảm thời gian hồi chiêu ấy thì có mà đố mình chơi được. Đấy, cái kiểu nó là như vậy. Đấy, mọi người phải hiểu như vậy nhá, nó rất là dễ hiểu thôi mà. Tiếp theo chúng ta sẽ đến bình luận của bạn Huy, bạn Harry, bạn Nguyễn, bạn Harry nhá. Đầu tiên đọc bình luận thì thấy ý ông Thuận có thể là nếu có thêm hai chip cho con mech thì sẽ mạnh hơn, off hơn. Nhưng do 4 từ cuối chắc gọi má nó. Giờ vào vấn đề. Một, để ý phi công, ta có thể thấy phi công này đã được gắn một ghép không đúng khi ở ô thứ 3, đó là ghép dành cho Nomad. Cụ thể hơn, đó là ghép tăng đam và cho mỗi cái cú lướt của Nomad, tức là ông Ayataka đã có ý định chơi Ember Gun với Nomad mà ông ý lại lựa chọn con Eclipse vì con này có khả năng miễn trừ bùa hại, tức là nó không bị khống chế với bất kỳ loại bùa hại nào trừ cái sự cố hệ thống. Điều này là một lợi thế của Eclipse khi có thể tiếp cận với đối phương trong âm thầm mà không lo sợ bị khống chế khi đang tiếp cận, giúp farm kill dễ hơn. Cái thứ hai là Ember Gun, vũ khí cận chiến nên việc áp sát rất là quan trọng, nhưng sát quá không tốt nên ông này đã có thêm cái ghép tăng tầm để cải thiện cái vấn đề là tầm bắn
khá khiêm tốn của Embergun. Ở mục 1, tôi có đề cập ông đó định gắn cho Nomad tầm bắn sẽ giúp Nomad diệt các mục tiêu khi chưa có kỹ năng, hoặc là bắn hạ các mục tiêu xung quanh khi ông đang hạ một mục tiêu cụ thể nào đó, bởi vì FFA là nơi 9 người chơi khác đều là đối thủ. Đối phó với những cỗ máy khó chịu này, điều đầu tiên... bạn này lại bình luận sai rồi. Đầu tiên nên phải giữ bình tĩnh, xem xét đối thủ như nào. Tóm lại, việc có thêm chip thời lượng kỹ năng hay là thời gian hồi chiêu cũng chỉ giúp cho Eclipse sống sót lâu hơn. Dù không có hai cái chip thời gian và thời lượng kỹ năng cũng chẳng sao, vì Eclipse nó chỉ thật sự mạnh khi tiếp cận được bản thân. Ok, được rồi nhá. Với bình luận của bạn Harry này thì mình như thế này nhá. Cái này phải nhấn mạnh là huyền thoại nhá. Còn nếu mà không có chip thời lượng kỹ năng hay là giảm thời gian hồi chiêu ấy, thì mình nghĩ là một con Eclipse nó không phải là sức mạnh tuyệt đối đâu. Tại vì nếu không có giảm thời gian hồi chiêu ấy thì nó sẽ rụt rè hơn rất là nhiều. Đấy, còn ở trong video là anh bạn Ayataka kia vẫn có giảm thời gian hồi chiêu như nó là tím ấy, thì ở đây mình thấy bạn bình luận như này là nó đang hơi sai rồi nhá. Bạn đang nói về việc là hai cái chip là thời lượng kỹ năng và giảm thời gian hồi chiêu có hay không có cũng không quan trọng. Cái vấn đề ở đây chúng ta phải nhấn mạnh là hai cái huyền thoại mà cần phải có thêm, như bạn Thuận Mai nói là nó không thay đổi được gì nhá. Còn bình luận này của bạn là mình thấy rằng là nó phân tích nhưng mà nó cũng không đúng với cái yêu cầu của mình rồi. Rồi tiếp theo đến của bạn Victory. Bạn ý bảo là hãy để ý đam và tầm bắn của Embergun là hai cái ghép huyền thoại. Vấn đề là nó chỉ có cái ghép hồi kỹ năng, thời lượng kỹ năng, tức là chỉ lắp một trong hai cái ghép vào Eclipse, và có cái còn lại thực chất là đam lướt của Nomad, tức là chỉ có Nomad mới áp dụng được. Còn Eclipse là có kỹ năng ẩn thân nên không thể cấy ghép Nomad được, do đó người chơi đã hack. Cái gì vậy? Đam là huyền thoại thì tầm sao huyền thoại rất nguy hiểm nên chơi rất khó, vì là huyền thoại nên sẽ nguy hiểm. Rồi tiếp theo đến bình luận của anh Seiko xem nào. Combo này chỉ hành được mấy đứa dưới 5k 5-6k thôi, lên mức liệt chiến cao thì cũng bình thường, dễ khắc chế. Về cơ bản Eclipse cũng chỉ là một con trinh sát, khá chắc là một bên Mizrax 12 bắn trúng và bắn đập trúng sau lưng là có thể bay màu. Bình luận này thì anh ấy cũng chỉ bình luận góp ý thôi, chứ không phải tham gia giveaway trên kênh của mình. Nhưng mà cái vế anh ấy bảo là một bên Mizrax 12 mà bắn sau lưng, mình không nghĩ là... nhưng mà ở đây anh không nói là Eclipse full tím nhỉ, nên chắc là cái này thôi vậy. Chứ mà mình nghĩ là kiểu nếu mà bắn kiểu một con full tím ấy, mình cũng không nghĩ là đủ sát thương để hạ gục nó với một bên 12 đâu, tại vì mình cũng từng bắn rồi á. Tiếp theo là của bạn VN. Bạn ấy bảo là tàng hình đối với chúng ta không phải là tất cả, nó không làm cho đối thủ hay bot bị mù. Rất là đúng, không thể nhìn thấy chúng ta, không thể tấn công được chúng ta, mà đơn giản nó chỉ giúp chúng ta có thể né được khỏi bị tấn công bởi những các loại vũ khí điều khiển pháo kích không hiển thị trên bản đồ thu nhỏ, có thể tấn công đối thủ một cách bất ngờ. Khi Eclipse sử dụng kỹ năng, chúng ta vẫn có thể lia tâm ngắm để tấn công được con mech này. Trong các trường hợp, những con bot vẫn có thể tấn công hoặc phát hiện được vị trí hoặc một cách dễ dàng như chưa tàng hình vậy. Nên đối với những con bot, việc chúng ta tàng hình cũng chỉ trở nên vô nghĩa mà thôi. Hơn nữa, còn có rất nhiều cách để có thể chống lại được một con Eclipse đang sử dụng kỹ năng. Nếu nó dùng những vũ khí cận chiến khỏe như súng lửa hoặc là bộc phá thần tốc, vòng cung, thì chúng ta có thể giữ khoảng cách và dùng những vũ khí tầm xa hoặc là tầm trung, cấu rỉa rồi hạ gục, hoặc đợi thời lượng kỹ năng rồi khống chế. Sử dụng những vũ khí sốc sát thương nhanh hay những vũ khí cận chiến mạnh để hạ gục. Khi đó một con Eclipse cũng chỉ như một tờ giấy cho chúng ta bắn vậy. Còn nếu sử dụng những loại vũ khí tầm trung, tầm xa thì việc đối phó với nó sẽ trở nên càng dễ dàng hơn. Nói tóm lại, một con Eclipse tàng hình chạy khắp bản đồ không phải là một sự chọn an toàn, nhất là trong chế độ FFA. Cho nên việc chúng ta thêm cái cấy ghép tăng thời lượng kỹ năng hay là giảm thời gian hồi chiêu
cũng chẳng giúp ích được bao lâu, ngược lại còn thêm tiềm năng nguy hiểm. Được rồi, với cái bình luận này thì chắc chắn là mình thấy không hợp lý rồi. Tất nhiên là anh bạn ấy chạy long nhong thì cũng có quan sát chứ không phải là cứ đơn thuần là cứ chạy thôi đâu, mình tin là như vậy. Chả qua là anh bạn ấy quá tự tin thôi, quá tự tin về combo của anh bạn ấy thôi, nên là mới xảy ra cái trường hợp như vậy nhá. Cái bình luận này thì mình thấy là nó cũng không đúng với cái chủ đề của chúng ta. Rồi tiếp theo là một bạn có nick là Phương Anh, bạn ấy bảo là vì nó đã gắn hai cái ghép mạnh nhất của súng lửa thêm cái ghép tím hồi chiêu, như vậy là đã làm vua của các mech vì nó quá mạnh. Thực ra nói là làm vua của các mech ấy thì mình không đồng ý đâu, chỉ nói là nó quá mạnh thôi là mình đồng ý nhá. Chúng ta cần phải có những loại robot, vũ khí, cần kỹ năng của người chơi chiến thuật ra sao. Đầu tiên nói đến robot. Ủa, bạn này đang phân tích cái gì vậy? Bạn ấy đang phân tích cách khắc chế à? Cái này không được nha, cái này không đúng rồi. Cuối cùng thứ quan trọng kỹ năng người chơi. Mong sau khi đọc bài này mọi người sẽ ok. Cái này là bạn ấy đang đưa ra cách khắc chế thôi. Thôi mình không đọc tên các bạn ý nữa nhá, mình sẽ đọc luôn bình luận nha. Đây là suy nghĩ của em. 1. Các loại mảnh ghép là Dam Emergun và tầm bắn của Emergun, cả hai đều là huyền thoại, bán kính đập của Nomad. 2. Em nghĩ là bạn này với Eclipse full sao tím nên mới giảm lực chiến, vì không có bất kỳ mảnh ghép nào liên quan tới con Eclipse mà liên quan tới Nomad. Và nếu là combo này mà là Eclipse thì phải có các mảnh ghép. Bạn này cũng đang bình luận ấy rồi. Em mong bạn này bình luận sai rồi nha, sai bét rồi đấy. Tiếp theo, nếu em gặp con Eclipse ý thì em có cách xử lý như sau. Wow, bạn này cũng bình luận sai rồi. Bạn ấy đang bình luận là cách xử lý con Eclipse ý rồi, bình luận sai rồi nha bạn ơi. Mình đang bảo là phản bác lại cái bình luận của bạn Thuận Mai cơ mà. Theo như bạn Thuận Mai nói rằng đấy là ghép chip Dam của Embergun hoặc tầm sang Embergun, nó lắp thời lượng kỹ năng và hồi chiêu kỹ năng, chắc gọi má nó thì em thấy như sau. Thật ra thì con Eclipse này không cần thời lượng kỹ năng huyền thoại. Đúng, vì thời lượng kỹ năng cơ bản là 12 giây chuẩn, mà nó đang hạ vác đôi Embergun 12 level 6 sao cấy ghép huyền thoại, nên trong 12 giây đã đủ để càn quét mọi thứ xung quanh rồi. Chưa kể là ông Ayataka này cũng có ghép giảm thời gian hồi chiêu tím, nâng gần full rồi, mà con Eclipse của ổng cũng 6 sao tím, phi công nip tím luôn, nên bản thân nó đã rất trâu. Nên bạn Thuận Mai nói rằng nó lắp thời lượng kỹ năng và hồi chiêu kỹ năng huyền thoại, chắc gọi má nó thì em thấy không đúng. Rồi, cái ý một này của bạn đúng nhá, là thêm hai cái ghép thời lượng kỹ năng này là hoàn toàn không cần thiết. Tại vì đơn giản ấy là cái combo của anh bạn kia quá là mạnh rồi, và như bạn Quang này nói thì anh bạn kia cũng đang hạ lực chiến nữa, nên cái việc mà có thêm hai cái ghép này là không quan trọng nha. Ok, một ý đúng nhá. Chưa kể ổng Ayataka ấy hạ ở mức 5k lực chiến, mà ở mức hạ lực chiến ấy thì gặp nhiều player có vũ khí đam nổ hoặc bệ tên lửa, cái ghép phạm vi nổ huyền thoại hay phóng đĩa thì cũng toang. Với lại ở mức lực chiến này thì đa số các player đã có kinh nghiệm với mech xịn rồi. Giống như trong clip thì ổng phải đối đầu với anh PC đang sử dụng Panther vác 2 cây bệ tên lửa 16, ghép tăng bán kính sát thương của bệ tên lửa huyền thoại full rồi. Với anh PC là một người chơi đã có nhiều kinh nghiệm nên cũng khá là khó cho anh bạn ấy. Nên tóm lại, trong game này mọi người chơi thua nhau không chỉ đồ mà còn kỹ năng. Bạn Thuận Mai nói là chắc gọi má nó thì em thấy không đúng. Trên đây là toàn bộ bình luận. Rất tiếc, bạn Quang này cũng là một người bình luận cái ý thứ nhất đúng rồi này. Nhưng mà còn cái ý là cái anh bạn kia tấn công ấy quá coi thường mình, cứ chạy nhong nhong đến ấy thì bạn ấy chưa nói được. Đây, cái ý thứ nhất là rất chuẩn rồi nha. Còn cái ý thứ hai ấy thì bạn đang nói rằng là kiểu là đơn giản là gặp mình là có người chơi có kinh nghiệm thôi. Nên là xử đẹp ấy. Mình nói thật đấy là khó đấy, chứ không phải là mình chắc kèo đâu. Đấy, không phải là mình trong lúc mình chơi là mình cũng khá là sợ đấy, chứ không phải là mình tự tin đâu. Nên mình góp ý với bạn Quang này như vậy nha. Mình biết cách để chơi nó, nhưng mà chơi được nó hay không ấy lại là vấn đề. Phải rất may mắn, mình phải nhấn mạnh là cái anh bạn này, cái phong cách tấn công coi thường mình ấy, cứ chạy thẳng mặt mình ấy, nên là mình mới ăn được ấy. Còn người chơi mà người ta tinh quái hơn ấy là chưa chắc mình ăn được đâu.
Nên rất tiếc là cái ý thứ hai này của bạn ấy là chưa được nha. Ý thứ nhất thì rất là chuẩn rồi. Rồi, những cái bình luận là các bạn ấy không tham gia thôi mình không đọc nha. Tiếp đến này, theo em nếu trong trường hợp một là hầm như trong video, đứng xa bắn nó, lợi dụng. Cái này thì cũng không phải nhá. Rồi chúng ta đọc tiếp theo nào. Trời ơi, nãy giờ chưa ai đúng hết á. Còn mạnh tới đâu thì Button Embergan. Bạn này đang nói sai rồi. Bạn ấy đang nói sai rồi. Đọc xong không hiểu gì luôn á. Các bạn này đang ok, thử đọc bạn này xem nào. Sự mất cân bằng giữa sát thương và tầm xa. Embergan vốn dĩ mạnh mẽ với sát thương cao, nhưng một trong những điểm yếu của nó là tầm bắn ngắn. Việc ghép chip để tăng tầm bắn cho Embergan có thể làm tăng khả năng tiếp cận từ xa, nhưng điều này không hoàn toàn tối ưu với... Cái gì? Sao lại thế? Bạn ơi, sao lại không tối ưu nhỉ? Tăng tầm tại sao lại không tối ưu? Một chiến lược tốt có thể là tận dụng khả năng tăng sát thương cao của Embergan. Thì bây giờ bạn không có tăng tầm nhá. Bạn không có tăng tầm làm sao mà bạn bắn trúng được. Mà nếu không bắn trúng được làm sao bạn có thể tận dụng khả năng tăng sát thương của nó, đúng không bạn ơi? Trong trận chiến cự ly gần, nơi mà robot có thể nhanh chóng tiêu diệt đối phương. Kỹ năng hồi chiêu, chip thời lượng kỹ năng hồi chiêu, kỹ năng huyền thoại thực sự mang lại lợi ích lớn, nhưng cần phải xem xét rằng việc tối ưu hóa này có dẫn đến việc phụ thuộc vào kỹ năng robot hay không. Nếu đối thủ có chiến thuật gây gián đoạn hoặc vô hiệu hóa kỹ năng thì robot của anh bạn Ayataka có thể gặp khó khăn. Việc cân bằng giữa kỹ năng chiến đấu, nhiều sát thương và tầm bắn sẽ mang lại hiệu quả toàn diện thay vì... bạn này đang bình luận đi đâu rồi ấy. Trong Mech Arena, chiến thắng không chỉ dựa vào... Ôi, cái này sai rồi nha. Mech Arena cũng cung cấp tùy biến đa dạng. Ôi, cái này là bạn ấy đang phân tích cái gì rồi. Không phải nha bạn ơi. Không phải nha. Ôi, bạn ấy 2 cái bình luận này, 3 cái bình luận này. Ui, 3 cái bình luận này. Không biết là bạn ý 4 cái bình luận này. Không biết là bạn ý đi vô tình hay là cố ý nữa. Các bạn thấy không? Các bạn nói mình nói các bạn không tin đúng không? Có những bạn ý mình không biết là lỗi thế nào mà bạn ý bình luận mấy cái giống nhau liên tục nhá. Được rồi. Combo này xử lý rất dễ nếu bạn biết cách theo quan điểm của mình. Mà sau khi xem tôi thấy ông này rất cố gắng. Ông này rất cố chấp, cố gắng tiêu diệt mình. Một lời khen cho ông này vì đã cố gắng. Do kỹ năng của bạn yếu hoặc là do cái gì? Hậu bệnh hạ là do bạn hạ quá nhiều nên luôn cố gắng tấn công không suy nghĩ. Ok, mặc dù đồ bạn không ngon lắm nhưng kỹ năng bạn tốt, xử lý tình huống bạn tốt thì sẽ luôn có khả năng thắng lại. Hoặc là 100% bạn thắng. Một lời chê là chơi không có suy nghĩ gì hết về phía hạ. Rồi, cho dù là hạ có combo mạnh nhưng bạn xử lý tình huống tốt thì bạn có thể thắng. Câu nói của bạn Thuận Mai không sai á. Thôi đọc đến đây là bạn sai rồi nha. Câu nói của bạn Thuận Mai là không đúng tẹo nào luôn ấy. Rồi ok. Đoạn trên thì bạn ấy nói rằng rất là... Mình đang rất là tấm tắc mình khen, nhưng mà đoạn dưới bạn ấy nick quả câu Thuận Mai của bạn Thuận Mai không sai. Câu nói của bạn Thuận Mai là không hề đúng chút nào luôn á. Chào anh PC, theo em nếu như chơi FFA mà gặp con này thì chỉ cần dùng... bạn này cũng đang phân tích rồi. Đang phân tích là làm sao để hạ được nó rồi. Nên là rất tiếc nha. Anh solo thắng Eclipse gì dựa vào góc hẹp trong bản đồ bắn nổ, anh cũng có chip tăng tầm nổ. Cái này thì cũng không phải rồi. Mình không có hỏi là tại sao mà mình chiến thắng được. Mình chỉ đang nói là các bạn đang phản biện lại cái bình luận của bạn Thuận Mai thôi. Đầu tiên, hãy nói về combo Eclipse Embergan. Đây là combo rất là khỏe. Những map hẹp là chế độ FFA, khả năng tàng hình kháng mọi loại hiệu ứng trong trò chơi kèm một cặp Embergan sốc đam khỏe liên tục cộng với cây ghép đầy đủ cho Embergan và Mech thì nó là một thứ gì đấy hủy diệt, rất là đúng luôn. Nhưng với kinh nghiệm đã có thì tôi thấy đây vẫn chưa phải là một combo tốt nhất Embergan. Ý kiến tôi là Nomad Embergan tôi nói nó tốt nhất vì để hạ một con Eclipse đôi Embergan thì bạn chỉ cần sốc nhanh là được. Để chắc chắn hơn thì có thể... bạn ấy đang bình luận sai rồi. Bạn ấy đang phân tích cái gì rồi. Còn với Nomad Embergan bộ cái ghép đầy đủ thì sốc đam nhanh khỏe, trong đó dùng kỹ năng
Việc khó hơn Eclipse, khả năng giảm đam. Ôi, bạn này đang cái gì? Từ từ. Khả năng giảm đam còn săn đuổi mục tiêu, kết hợp đam Ember Gun và đam lướt mà thì sốc nhanh hơn, tránh ngược. Đó là những gì tôi có thể nói lên để phản biện. Trời ơi, cái này là sai hoàn toàn nha bạn ơi. Sai hoàn toàn nha, bạn có phản biện gì đâu, bạn chỉ đang phân tích và so sánh giữa hai cái combo thôi. Chứ mình không thấy là bạn đang phản biện cái gì hết á. Rồi, tiếp tục là bạn Sky đây. Hy vọng là bạn đúng nha. Trời ơi, chưa thấy ai đúng cả. Xét về khía cạnh đánh giá của bạn Thuận Mai thì em thấy có phần đúng, có phần sai. Nhưng như anh nói về việc phản biện thì em xin gửi bài văn dài dòng về việc nhận xét của em. Về việc con Eclipse này trong một bản đồ như vậy khá là khó ăn. Hơn nữa là như trong video chúng ta thấy nó rất lách léo cũng như sự khéo léo của nó. Như vậy nhưng một con Eclipse như thế thì chỉ có những vũ khí sốc càng nhanh càng tốt. Trong video thì với cách chơi của player thì em thấy đó là hai tính cách trên nhưng lại có một yếu điểm cực kỳ chí mạng trong video, đó chính là thái độ hấp tấp chuẩn luôn, bất cần đời chuẩn luôn của player này, cộng thêm việc bị anh kill thì trận đấu ít player khiến cho player ấy cay anh và ghim anh trong trận đấu. Rất đúng, vì đang ghim nên player này rất hấp tấp, đã bị anh cho ăn 12 viên bệ tên lửa 16 vào chân ngập mồm, khiến player càng cay cú và cực kỳ hấp tấp. Rồi ok, rất là hấp tấp nha. Như bạn Thuận Mai nói thì không đúng. Tưởng tượng PC cầm Brick hoặc Stalker với siêu pháo hoặc bộc phá thì con Eclipse đó cũng chả là cái đinh. Ồ, cái này thì không, cái này nhá, cái này nếu mà Brick ấy, nếu mà cầm con Brick House ấy thì ok, mình chấp nhận là mình có thể solo thẳng mặt được. Nhưng mà nếu mà cầm Stalker thì khác nha bạn ơi. Cầm Stalker mà gặp con Eclipse ấy là bạn bay đấy, bạn bắn cộng nó thêm 50% sát thương đúng không? Nhưng mà bạn bị nhận lại 30% sát thương và hơn hết là bạn còn chịu cái hiệu ứng quá nóng nữa. Cái này là mình chơi rồi, mình thua rồi. Thực sự là bây giờ các bạn cầm một con Stalker cận chiến, bật kỹ năng lên solo với bất kỳ một con cận chiến nào khác ấy, thì cái tỷ lệ cái con Stalker ấy của bạn bay màu là cao hơn nha. Cao hơn bạn ơi, cao hơn đấy, chứ không phải là ấy đâu. Cái này mình chơi rồi, mình chơi và mình thua rồi. Nếu để PC một trong hai con đó cầm siêu pháo thì kinh khủng hơn. Chắc hẳn là ai fan của PC cũng biết câu trước sự cố nguồn chúng sinh bình đẳng rồi ha. Áp dụng những công thức trên ta cần có một con Guardian. Ui, cái này là không đúng rồi. Bạn lại đang nói là cần gì để khắc chế rồi. Cần node cộng với chuột trái. Ok, cái này ý 2 này không được nha. Cái ý 2 này là của bạn không được nha. Nếu sử dụng combo này cần một sự bình tĩnh nơi đứng hẹp, cần khả năng bắn khéo léo cùng với cái đầu lạnh thì sẽ giải quyết được vấn đề. Cho dù là con Eclipse có đầy đủ cái ghép súng đầy đủ thì cũng không thể nào cản phá được một con Guardian phi siêu pháo. Ôi, cái này không được rồi. Cái ý 3 này của bạn là không được nhá. Cái ý 3 này không được rồi. Tất cả tiêu chí bắn trên khéo léo đã có đủ, như thế anh chọn chỗ đứng là spam hủy diệt robot. Cái ý số 3 này không được nhá. Cuối cùng cảm ơn anh và mọi người đã đọc hết bài văn này. Chúc mọi người một ngày tốt lành. Mà không biết có ai dùng suy nghĩ không? Thêm chút, ban đầu nghĩ là cái này không dùng được. Đó là Orange siêu pháo 12 hoặc siêu pháo 12-16. Full cái ghép. Ok. Cái này thì một lần nữa bạn Sky này bình luận ý đầu này rất là chuẩn này. Ý đầu rất là chuẩn nhỉ, nhưng mà còn lại ý sau là không đúng nha. Quá là lan man với cả bạn đang phân tích cách đối phó rồi. Cái này thì không được nha, rất tiếc. Súng lửa của nó chưa full tím, còn mình thì full tím cả đồ trước nó, còn lắp sai cái ghép như thế là sai chính tả. Sao lại sai chính tả? Nhưng cũng có nhiều cách để, như là cô giáo nói bài viết. Mình không hiểu lắm nhé. Bạn đang khá là lạc đề. Rõ ràng cái ghép như bạn ấy chỉ chắc chắn dồn đam không nhanh, như dễ dàng hơn. Vẫn không được nhỉ. Ui. Con Eclipse này không phải là không có cách ăn được. Nó có đôi Ember Gun full sao huyền thoại nhưng không thể sốc sát thương ngay. Ta có thể bắn 200 HP. Rồi cái này cũng không được rồi. Cái này không được rồi. Cái này không được rồi. Thật sự cách trị một con Eclipse rất nhiều. Ôi không được rồi, không được rồi. Bạn này lại đang nói về cách trị một con Eclipse rồi.
đồ ngon, còn bạn mới biết đi game đầy đủ. Còn kênh Eclipse quan trọng là kỹ năng chơi game, bạn vô kinh nghiệm chiến thuật. Đăng cái kênh video những trận đấu hay. Rồi mình sẽ đọc nha. Thực sự cách trị một con Eclipse thì có rất nhiều, nhưng trong trường hợp hầm của bạn đã full đồ hoặc có rất nhiều đồ ngon, còn như mình và một số bạn mới biết đến game hoặc quay lại game sau một khoảng thời gian khá là lâu, không có nhiều đồ thật sự, khi đánh mà gặp nhiều người chơi cố ý hạ lực chiến như thế này thì bạn không có cách nào để có thể khắc chế được, khi mà người ta chỉ cần bắn một cái thôi là bạn đã bị hạ. Còn nếu như các bạn cũng hạ lực chiến thì chắc gì con của bạn đã đủ đồ khắc chế robot của bên kia. Còn như clip của chủ kênh thì khả năng quan sát, kỹ năng chơi game, may mắn, cầm bệ tên lửa chứa. Các bạn thử nghĩ ví dụ trận đấu thử thách cầm vòng cung. Rồi mình thấy là bạn này đang bình luận rất là sai rồi nhá, nó cũng không phải là câu trả lời đâu. Nhưng mình sẽ đọc thêm tại vì bên dưới bạn ấy đang nói gì đó về kênh của mình nhá. Các bạn gắn Eclipse súng lửa, thử nghĩ ví dụ thử thách cầm vòng cung hay bác học cho bạn vô và cách bạn cũng không thể thắng được. Đó là ý kiến của mình. Còn cái vấn đề nhiều người chơi sự kiện của chủ kênh đưa ra mà không được giải thì mình thấy các bạn đang quá quan trọng về cái giải thưởng của chủ kênh đưa ra. Mình nghĩ cậu ấy làm video đầu tiên là muốn chia sẻ kinh nghiệm chiến thuật, vũ khí mới và các sự kiện ngon trong game để các bạn chơi game dễ dàng hơn, vui vẻ hơn. Trước kênh của cậu ấy đâu phải làm về những giải thưởng đâu, mà các bạn đang đặt nặng quá vấn đề về giải thưởng. Và khi các bạn đã bắt đầu chơi game, các bạn muốn điều gì ở game, và khi các bạn đến với kênh PC Gaming thì nhằm mục đích gì. Đối với mình, đến với kênh là vì những video, những trận đấu hay, những vũ khí mới và mình chưa sở hữu, mà mình không biết nó có mạnh hay không, mà nó xài như thế nào. Tuy rằng mình không phải là người xem lâu năm, nhưng khi xem những video đầu tiên của kênh đã để lại ấn tượng đối với mình là cậu ấy rất quan tâm đến mọi người trong kênh, mọi bình luận của các bạn đó và cảm nhận của mình và đôi lời của mình muốn gửi tới mọi người. Khi các bạn đến với game là vì niềm vui hay vì thứ khác, và điều đầu tiên đưa các bạn đến với kênh là điều gì, đó là đôi lời mình mong các bạn chơi game vui vẻ. Ok, đầu tiên thì mình cảm ơn bạn Trường nha. Mình cảm ơn bạn Trường. Đây không phải là một cái bình luận để bạn ấy tham gia giveaway của mình, mà bạn ấy chỉ muốn nói rằng là chia sẻ tâm sự về cái quan điểm, suy nghĩ của bạn ấy về kênh của mình, về những gì mà mình đã làm cho khán giả. Và bạn ấy cũng muốn nói đến những các bạn khán giả rằng là các bạn ấy đang quá quan trọng hóa về cái phần thưởng mình đưa ra, mà có thể là đã quên mất những cái sự hứng thú trong trò chơi. Thì mình cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Còn về cái phần quà thì chắc chắn rồi, kênh ấy thì cũng phải có quà để cho thu hút người chơi, đúng không? Như mình đã nói rồi, không phải là 100% người trên kênh của mình đều quan tâm đến nội dung, và sẽ có một cái bộ phận nhỏ là người ta sẽ quan tâm đến phần quà. Tại vì người ta bảo là người ta kỹ năng cao rồi, người ta cần gì phải cứ chờ đợi mấy cái video của mình, đúng không? Thì người ta chỉ thiếu tài nguyên thôi. Người ta sẽ đợi những cái khoảng thời gian mà mình tạo sự kiện thì người ta vào, người ta thử may mắn thôi. Chứ còn người ta kiểu thừa kỹ năng rồi, người ta cũng đâu cần, người ta cứ phải là chờ đợi những cái video của mình, đúng không? Thì cũng cảm ơn bạn rất là nhiều nhá. Theo em thì xét về phương diện vũ khí, thứ nhất là Ember Gun là loại vũ khí có thời gian nạp rất là ngắn, tầm 1,5 giây thôi. Thời gian bắn ra rất dễ có điểm hạ gục. Xét về lực chiến thì điểm lực chiến mạnh của một con Eclipse sẽ thấp hơn một con Nomad, mà như thế thì dễ bị hạ hơn. Chắc thanh niên Nomad. Ok. Rồi, cảm ơn vì đã đọc bình luận. Chúc anh khỏe mạnh và ra nhiều video hơn. Ok, cảm ơn bạn nhé. Thì đây cũng là một cái bình luận không đúng, nên là mình cũng rất tiếc cho bạn nhá. Để đảm bảo thời gian thì khi mà mình đọc những cái bình luận nào mà mình cảm thấy rằng là nó đang đi lệch rồi, và mình cũng có kiểu lia con chuột này thì mình cũng nhìn xuống dưới rồi, thì mình thấy rằng là nó cũng không quá đúng ấy, nên mình sẽ bỏ qua. Nhưng mà có những cái bình luận mà mình lướt mà mình cảm thấy rằng là có cái gì đó khúc mắc thì mình vẫn đọc nha. Nên là những bạn nào mà bình luận bị mình lướt, mình bỏ qua, mình không đọc hết ấy, thì các bạn cũng thông cảm cho mình là cái thứ nhất là bạn đang lạc đề, cái thứ hai là nó cũng không phải có cái gì thắc mắc ấy, nên là các bạn thông cảm cho mình nhá. Đây là suy nghĩ của em. Một, khẳng định về sức mạnh của combo đấy.
Combo Eclipse Ember Gun là một combo rất khỏe để người chơi cận chiến. Có thể thấy trong video giải đấu FFA và trong bản đồ nó hẹp dễ dàng cho một con Eclipse thoát ẩn thoát hiện và tàn sát bản đồ. Lý do mà thanh niên này ấy không chọn shot. Wow, cái này không được nha, cái này không phải nha. Về cái ghép, những cái ghép thanh niên ấy có phần lớn đều hợp với combo, trừ cái ghép thứ ba của con Nomad. Và lý do bạn ấy không dùng Nomad mà lại dùng Eclipse như nói ở trên là cái ghép đều không nâng lên cấp cao nên hiệu quả. Cái này mình thấy cũng không đúng cho lắm bạn ạ. Cách đối phó, thế này không được rồi, bạn ấy đang nói về cách đối phó nha. Không phải rồi. Đó là tất cả suy nghĩ của em không nghĩ em viết được nhiều đến thế. Mong anh đọc hết và đọc hết bình luận của em. Em bình luận hên xui, kiến thức không nhiều, ok. Được rồi, đầu tiên thì mình cảm ơn bạn Gia Hiếu nhá. Thì mình chỉ đọc đến đây thôi. Đấy, còn phần 3 này thì mình không đọc hết, mong bạn thông cảm cho mình nhá. Tuy nhiên ấy, thì cái câu dưới này mình cũng đọc rồi. Thì mình cảm ơn bạn rất nhiều khi đã góp ý bình luận trong cái sự kiện này của mình nhá. Cảm ơn bạn rất là nhiều nhá. Có một vài lý do mà AD bị player với con Eclipse đó áp đảo. Một phần là vì mech trong đội hình không có phi công và cũng không phải là hầm mạnh nhất của AD. Sau đây là một số chứng minh rằng combo của player kia dùng vẫn có thể khắc chế được và một sự lựa chọn để hạ gục nhanh chóng. Bạn này cũng đang phân tích cách để khắc chế rồi. Đấy, bạn ấy đang nói về mech này. Hàng rào của Panther hiệu ứng làm chậm của nó không có tác dụng với một con Eclipse bật kỹ năng, nhưng có thể làm chậm đi một chút tốc độ của nó. Của di chuyển của nó nên có thể ném hàng rào theo chiều dọc. Sao lại bạn bảo là không thể tác dụng lên một con Eclipse bật kỹ năng nhưng lại có thể làm chậm một chút tốc độ của nó là sao bạn ơi? Nó đang bật rồi thì làm chậm kiểu gì bạn ơi? Rồi, bên dưới này bạn ấy đang phân tích rồi. Đang phân tích về robot cả vũ khí rồi, nên mình xin phép là mình không đọc nữa nha. Để mình lướt lên trên. Có thể một vài thiếu sót của em nhưng mong anh đọc được ạ. Rồi thì mình cảm ơn bạn đã góp ý nha. Nhưng tuy nhiên thì để tiết kiệm thời gian thì mình không thể để đọc hết toàn bộ được. Tại vì bạn đang phân tích nó khá là lạc đề ấy. Nên là rất mong bạn thông cảm cho mình nhé. Rồi, tiếp theo là một bình luận của bạn. Còn bạn hội viên là bạn Cao Cổ Sean. Bạn ấy bảo là theo như kỹ năng mà em thu thập được từ toán 5 và ngữ văn 7 thì em xin phép được phản biện. Phân tích đối thủ. Trong pha thứ 3 ở video chúng ta có thể thấy rằng đó là một pha 1v1 không có tác động từ bên ngoài nên dễ phân tích nhất. Còn đôi súng lửa của con Eclipse có sát thương tối đa khi áp sát là 48k cơ bản. Đặc tính quá nóng nó cho phép nó gấp 1,5 lần sát thương, mà súng lửa có 2 phát bắn trong một lần xả đạn. Lần đầu tiên là sát thương 24k và gây thành công hiệu ứng quá nóng 100%, và đến lần thứ hai do tác động của quá nóng nên lần thứ hai nó sẽ là 36k. Tổng hợp lại một lần bắn có sát thương là 60k và hai bên sẽ là 120k. Lần khai hỏa kế tiếp sẽ bị ảnh hưởng quá nóng từ lần trước nên sát thương suy ra là 72k một bên và là 144k cho hai bên. Thời gian nạp đạn là 1.5 giây. Và khi có cái ghép giảm 40% là 0.78 làm tròn là 0.7 giây cho một chu kỳ. Khi xả đạn là 0.5 giây. Sát thương của Ember trong 0.5 giây là 120. Sau 0.7 giây thì lần bắn 0.5 giây tiếp theo sẽ là 114. Vậy suy ra 0.5 giây đầu là 120k và 140k sau 1.3 giây cho những chu kỳ sau. Chúng ta sẽ thấy một con có độ trâu trung bình ra để làm thước đo là con nhà gạch, có HP tối đa là 240, có thêm phi công, HP tím sẽ là 320. Sát thương trung bình ổn định của Ember Gun là 0.5 giây 120k trong băng đạn đầu và 1.3 giây 144k cho chu kỳ sau. Cộng 0.95 giây cho 72k đam, có nghĩa là một nửa phát bắn của băng đạn thứ ba. Suy ra ta có thể có được Ember Gun gây ra lượng sát thương trong 2.75 giây liên tục xả đạn, có thể áp sát chúng ta gây lại sát thương là 336k đam. Sau đợt thống kê đầu tiên chúng ta biết được Eclipse đối thủ đã có 288k HP và 336k đam gây được trong 2.75 giây và có khả năng hồi kỹ năng trong 6.4 giây.
ghép tím đối thủ khả năng giảm 19% và 8 giây hồi của Eclipse. Ghép vàng full là 4.8 giây hồi. Tìm cách phản biện. Theo như dữ liệu em tìm được thì đó là một con Barton. Ủa? HP cơ bản. Ôi dồi ôi, bạn ơi, bạn bạn này thế này không có được nha. Trên này đang phân tích rất là chuẩn chỉ, nhưng mà dưới này thì bạn lại đang tìm cách để khắc chế rồi. Rất tiếc là cái đoạn này là bạn đang tìm cách khắc chế rồi. Bạn đang ai mới là má, bạn đang khắc chế rồi. Rất tiếc là này không được nha. Ví dụ thêm 2 trường hợp nha. Nhưng để phản biện phản bác áp đảo hơn lý lẽ thì nếu Nomad chủ động tấn công trước. Ôi không được rồi. Vâng, em xin trường hợp 1 cả hai đều là các cụ trong băng đạn tiếp. Đều cho các cụ. Trường hợp 2 là ngay từ đầu Nomad đã tông. Vâng, em xin hết bài phản biện. Chiến thắng tuyệt đối dành cho bò điên. Rồi, ok. Đầu tiên mình cảm ơn bạn Cao Cổ Sean rất là nhiều. Đấy, rất là nhiều khi bạn đã dành ra ngần ấy thời gian gõ chừng này. Mình tin tưởng rằng bạn rất là mỏi tay, cũng như là đã huy động rất nhiều chất xám cho bình luận. Tuy nhiên, rất tiếc là mình phải nói là bạn đã lạc đề. Vâng, rất tiếc là phải nói điều này. Nhưng mà cảm ơn bạn rất là nhiều đã dành thời gian ra bình luận một cái dài như này nha. Em thấy bạn Thuận Mai nói cũng đúng. Vâng, bạn ấy nói đến đây là sai hoàn toàn rồi nha. Bạn Thuận Mai nói cũng đúng là sai rồi nha. Ok. Mong anh nhìn thấy và đọc bình luận của em đến hết. Rồi, thì đọc đến hết nào. Em thấy bạn Thuận Mai nói cũng đúng, vì con Eclipse mà lắp đồ cấy ghép như thế thì quá bá rồi. Nhưng tuy mạnh nhưng vẫn nhiều con có thể đối đầu được và khắc chế nó. Ví dụ như những con mech đối đầu như Eclipse, Nomad, Short, Guardian. Này mình nói thật nhá, một con Short mà đối đầu với Eclipse ấy, nó cầm Embergun ấy là cũng chưa biết thế nào đâu. Còn xem nào cái con Short này nó có Embergun cấy ghép như nào không ấy, không là thiệt kèo đấy. Nên là mọi người đừng có nghĩ là ấy nhá. Đó cũng là mech có thể đối đầu khắc chế được nhiều hơn. Tiếp theo là vũ khí có rất nhiều để chống đỡ lại Embergun thì lại mới là chuyện khó nhằn. Mỗi lần gặp Embergun em giống như từ mặt đất xuống ... Vì Embergun mà bắn thì chỉ có bay màu. Với lại người chơi mà Embergun còn lắp phi công huyền thoại, cái ghép huyền thoại đam, cái ghép huyền thoại tầm bắn Embergun thì coi như là xong. Dù là như thế nhưng vẫn có vài khẩu có thể khắc chế được Embergun. Những vũ khí khắc chế Embergun, bệ tên lửa. Thật ra nếu mấy con khác ấy, thì Toan còn dùng Panther hoặc là Guardian để đối phó được như NPC. Còn nếu mấy khẩu khác ấy, thì chắc ăn may. Nói chung là ít đồ, ít mech có thể khắc chế được combo Eclipse Embergun. Nếu tiêu diệt được thì nhờ vào 3 phần này. Thứ nhất là đồ mình đang sử dụng. Nếu như tiêu diệt combo này thì phải có đồ ngon, vì nó sẽ giúp ích cho bạn đối phó với combo này. Thứ hai là cấy ghép. Cấy ghép là một phần thứ khá quan trọng trong việc solo. Khi lắp nó vừa tăng hiệu quả vừa hỗ trợ mình khi gặp những cảnh 1v1 như của NPC. Thứ ba là kỹ năng cuối cùng này không thể thiếu là khả năng mình mới có thể đối phó với kỹ năng, nó coi được là quan trọng hơn là đồ ngon. Vì vậy có đồ ngon cỡ nào đi nữa, nếu thắng đều phải có kỹ năng chơi và cách giữ lợi thế cho mình. Đó là kinh nghiệm của em đọc sau các trận đấu và cách đối phó trong tình trạng 1v1. Từ đó đối thủ em đụng mặt. Mong anh có thể đáy bình luận của em xem đến hết. Xin cảm ơn anh đã bỏ quá nhiều thời gian để đọc bình luận của mọi người và trong đó của em. Ok, cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Trong lúc mà mình đọc ấy, mình có kiểu ngắt ngừng, mình dừng một chút ấy, thì là cổ mình đang khô quá, mình đang ngừng lại để mình thở các bạn ạ, nên mọi người thông cảm nhé. Theo em, khả năng điều khiển của ông Yataka toàn bộ bị ổng lắp một con... cái này không phải nha. Còn theo em, nó là nên lắp chip tăng tầm thời lượng kỹ năng. Cái này cũng phải rồi. Cái này thì cũng không phải nhá. Vậy anh thấy sao? Từ từ mình đọc cái nào. Theo em thì nó nên chip tăng tầm cho Embergun, Dam Embergun. Thời gian hồi kỹ năng nó sẽ
hợp lý hơn khi với search về đôi Ember Gun. Cái này thì mình vì không phải đâu bạn ơi, không phải đâu. Cái như mình đã nói rồi, cái giảm thời gian hồi chiêu ấy thì mấy con cần dùng kỹ năng thì con nào cũng cần. Thế chứ không phải là mỗi search mới cần mà Eclipse cũng cần nha bạn ơi. Rồi tiếp theo chúng ta đến với một cái bình luận rất là dài. Đầu tiên mình sẽ phân tích lý do PC bị hành ở trận đầu. Rồi bạn ấy đang phân tích mình bị hành ở trận đầu nha. Thì trận đầu là mình không lắp phi công á. Từ từ nha. Tại vì bình luận ý rất là dài nhá. Mình đọc đoạn cuối xem nào. Về bình luận của bạn trên em sẽ nói như sau. Ý đầu của bình luận trên đấy là ghép tăng tầm của Ember Gun và tăng sát thương cho Ember Gun. Quả thật đúng như vậy. Phi công huyền thoại của anh bạn trong ảnh có nhiều cái ghép tăng tầm và tăng sát thương cho Ember Gun, mà còn là cái ghép huyền thoại đã nâng cấp full luôn. Cho nên việc anh bạn này tiêu diệt con Bastion và Nomad không lắp phi công của PC là một cách dễ dàng, dù Bastion trâu nhất nhì game, trừ một việc khoảng cách rất xa. Đối với vũ khí cận chiến như thế là rất xa rồi đấy, chỉ trong ít giây là điều dễ hiểu. Tuy nhiên ý 2 của bạn ấy nói rằng là lắp chip thời lượng kỹ năng và hồi kỹ năng là huyền thoại. Nếu ta để ý kỹ một chút, ta có thể thấy anh bạn trong video ngoài lắp hai cái ghép Ember Gun thì anh thì có cái ghép Journal mà chứ không chỉ có thời lượng kỹ năng. Có lẽ ghép tăng thời lượng kỹ năng là phi công cận chiến thì lúc đầu là cho Nomad. Sau anh ta đã chuyển sang cho Eclipse nhưng không tháo cái ghép này ra vì ta biết bây giờ tháo cái ghép sẽ phải mất coin nếu muốn lấy toàn bộ cái ghép. Ok, nhưng cũng có khả năng anh ta muốn cho phi công cận chiến chơi với hai con Eclipse Nomad cho đỡ mất tiền mua phi công mới. Nãy giờ đọc chưa thấy bạn đúng nhá. Cũng có thể là anh ta không biết Nomad hoặc anh ta gấp cái ghép mà cái ghép cuối cùng giảm thời gian hồi kỹ năng sử thi của bạn Tuấn Mai lại có, mà cái ghép cuối cùng là cái ghép giảm thời gian hồi kỹ năng sử thi mà bạn Tuấn Mai lại nói cái ghép huyền thoại. Mà cũng vì cái ghép này mà anh bạn hạ lực chiến rồi kỹ năng liên tục bắn hành cho PC đầu video. Ở ý 2 bạn Thuận Mai đã sai ở ý lắp thời lượng kỹ năng cho năng, trong khi ta có thể thấy cái ghép của phi công của anh bạn hạ lực chiến, và nói sai về ghép hồi kỹ năng của thanh niên là huyền thoại. Wow, bạn ấy không hiểu rồi. Ý cuối bạn Thuận Mai nói chắc gọi là má nó. Cái này cũng không đúng. Cái này cũng đúng nhưng không hoàn toàn đúng. Rồi, cái này là bạn sai rồi. Bạn ghi rất nhiều nhưng mà bạn ghi sai rồi nhá. Bạn ghi sai rồi nên là mình cũng không thể đọc thêm được nữa. Kết luận bạn Thuận Mai đã đúng trong ý đầu khi nói đấy là tăng tầm. Ôi, bạn này sai hoàn toàn rồi. Bạn này là chắc là còn chưa xem video của mình đấy. Trên đây là toàn bộ ý kiến của mình, hơi dài dòng, có thể là lập luận rời rạc, thiếu chính xác, câu từ nhạt nhòa, sai lệch đôi chỗ thì cũng mong mọi người thông cảm, mình mới cấp 2 thôi. Ok, về phần bình luận của bạn ấy thì không phải là bạn lập luận nó sai hay thế nào cả, mà cái vấn đề ấy là cái hướng đi của bạn đã sai rồi. Mình nghĩ là bạn chưa hiểu câu hỏi thôi. Nếu bạn chưa hiểu câu hỏi thôi nhá. Còn lại thì nếu như đây là một bài văn thực sự thì mình nghĩ đây là một bài văn tốt nhá. Thật ra thì cũng như video anh vừa đăng thì lời của anh em cũng không mai nắng. Em chỉ muốn là anh PC thật nhiều sức khỏe và niềm vui cán mốc 18.000 người đăng ký nha. Em cũng mong em cũng chẳng mong muốn nhận được gì, mong anh đọc bình luận của em. Ok, cảm ơn bạn nha. Rồi, tiếp tục là một bình luận. Bạn này là người Việt nhưng mà bạn ấy cũng hay bình luận tiếng Anh. Rồi, như giống của bạn San thôi thì để trong công bằng thì mình sẽ cho ra đây nhá. Lúc này là mình cứ giống như kiểu là sắp thở oxy đến nơi đấy, buồn cười.
Trước hết, không chỉ vì chúng ta có những phi công hay cái ghép huyền thoại mà còn về cách chúng ta chơi. Như chúng ta có thể thấy trong video, người chơi Ayataka đã quá tự tin nên lao thẳng vào PC rất là chuẩn, chơi game và hẹo. Nếu anh ấy không làm vậy, bình tĩnh hơn một chút, anh ấy sẽ có thể hạ gục được PC Gaming. Thứ hai, mặc dù Ayataka đã có 2 thiết bị cấy ghép huyền thoại cho súng Ember Gun, nhưng Mech Panther của PC Gaming có HP trung bình nên người chơi Ayataka hạ nó trong khi hết đạn không quá ngạc nhiên. Thứ ba, cái hầm của PC Gaming trong video không phải là cái hầm mạnh nhất. Anh ấy đang thực hiện yêu cầu của người xem, và nhà chứa máy bay đều đủ thủ loại vũ khí tên lửa, không thể linh hoạt trong mọi hoàn cảnh. Thậm chí còn chưa đề cập đến việc anh ấy chỉ trang bị một phi công và nhà chứa máy bay của mình. Đó là tất cả những gì tôi muốn bình luận về bạn Thuận Mai. Được rồi, thì mình cảm ơn bạn đã bình luận nha. Tuy nhiên thì bạn cũng chỉ có một ý đúng là anh bạn kia đang quá là hấp tấp, không có những cái sự bình tĩnh nên mới tấn công mình và bị hạ như vậy. Còn lại thì mình cũng rất tiếc chưa thể đón nhận cái bình luận này của bạn đấy nhá. Cảm ơn bạn đã bình luận. Rồi, tiếp nào. Mình đồng ý với bạn Thuận Mai á. Trời ơi, hoàn toàn sai nha bạn Quang ơi, hoàn toàn sai nha. Cái này là không đồng ý được đâu, không đồng ý được đâu, không đồng ý được nha, không đồng ý được đâu. Đây là những chia sẻ khi mình cày chay khá lâu và lực chiến khá thấp, nhưng gặp mấy thánh hạ lực chiến thì mình vẫn ăn được bình thường, nên mấy ông bớt than vãn đi nhé. Trừ mấy ông phun sao tím trước sức mạnh tuyệt đối của chúng sinh bằng đẳng thôi. Thì không nói thôi. Tiện đây chúc mọi người và anh PC nhiều sức khỏe. Rồi, thì mình cảm ơn bạn rất là nhiều nhá. Tuy nhiên thì để tiết kiệm thời gian ấy thì mình không đọc được cái đoạn này, thì mong bạn thông cảm nha. Tại vì bạn chốt ngay từ đầu là bạn đồng ý với bạn Thuận Mai như này thì không được rồi. Đấy, mong bạn thông cảm nha. Cảm ơn lời chúc của bạn nhá. Bình thường gặp Eclipse thì Guardian chúng sinh bình đẳng. Ôi, cái này không được nha. Nếu bạn để ý thì lúc anh bạn top thế giới bị hạ thì con Eclipse của bạn đó luôn bật kỹ năng nên tăng thời lượng hay là giảm hồi chiêu không ảnh hưởng đến khả năng chiến thắng. Rồi, chuẩn nha. Eclipse không giảm được sát thương như Nomad nên chỉ cần bạn sốc đan nhanh hơn là được. Một cái bình luận nữa đúng một ý là cũng có thể tạm gọi là tấn công không kiểu trong lúc tấn công thì cũng đang bật kỹ năng ấy, nên là cái việc mà thêm hồi lượng kỹ năng hay không thì anh bạn ý trong lúc tấn công vẫn phải dùng kỹ năng ấy, nên không được. Nhưng mà cái này cũng chưa đủ nha, mình rất tiếc cho bạn nha, rất tiếc. Anh PC chỉ có duy nhất một con robot cấy ghép bán kính nổ trở lại thanh niên ấy. Thanh niên ấy hạ lực chiến rất mạnh hơn PC nhiều. Trong đội hình của anh PC dùng bạn lại bình luận không đúng rồi. Em rất thích kênh và video của anh. Khỏi phải lo, em đến chỉ vì cái quay nha. Cái gì vậy? Thế này, em rất thích kênh và video của anh nên anh khỏi lo. Ok, mình hiểu rồi. Cảm ơn bạn nhá. Cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Nhưng mà rất tiếc là bình luận của bạn nó cũng không đúng rồi. Mình rất tiếc nha. Tại vì con Eclipse dùng cái ghép hồi chiêu và đam huyền thoại muốn trị được con này. Ôi, cái này không được rồi. Không được rồi các bạn ơi. Theo em thì vô cùng đơn giản ạ. Chỉ cần có một con. Ôi, cái này không được rồi. Chỉ cần có một con Button hết đạn. Con Button vẫn ok. Cái này rất tiếc không phải rồi. Tiếp tục nào. Eclipse mạnh, đồ gần full nên sát thương cơ động có đủ, nhưng nó vẫn chỉ là một con trinh sát. Cũng đừng quên đấng Guardian hay M16 luôn Button khống chế. Ok, bạn bình luận cũng sai mất tiêu rồi. Thôi tôi chịu, mặt cười. PC tôi thề với ông, tôi thà bỏ ra 1 tháng trời để chơi 1 ngày duy trì 7 trận chiến, 10 cũng được. Mỗi tháng tôi có thể kiếm được 1.400 coin, chưa tính tới cái khoản giải đấu, hòm bạc, hòm vàng, rồi hòm tài sản. Ít nhất 2.000, 3.000 coin một tháng, nên anh em nào không trúng thì cứ làm như tôi, ít nhất 1 tháng
Mấy ông phải sở hữu cho mình 1.400 coin, còn thiếu chơi thì chơi chiếm cứ điểm. Được nha, chúc anh em thành công. Ok, bạn Vinh thì bạn ý bảo là sẽ khá là mất thời gian khi mà cứ tham gia vào cái sự kiện này của mình đúng không? Thì bây giờ mình hỏi bạn như này nhá. Bạn cày rất nhiều coin, bạn cày rất nhiều đồ ngon, nhưng mà bạn chơi, bạn thua người ta, thua trình người ta, bạn có cay không? Đấy, mình hỏi đơn giản như vậy thôi. Bạn có rất nhiều đồ ngon nhưng mà bạn chơi ấy, có thể là bạn hạ lực chiến thì bạn cày đi. Đấy, hoặc là bạn chơi không lực chiến bình thường của bạn đi. Nhưng mà một hôm nào đó mà bạn chơi, bạn thua kỹ năng của một người chơi, bạn có cay không? Đấy, mình chỉ hỏi một câu duy nhất thôi nhá. Hay là bạn không hề cay, thì đó là cái câu hỏi của mình dành cho bạn. Bạn có cay không? Một con Eclipse này không phải là không có cách ăn được nó. Đôi Embergan rồi, bạn ấy này cũng đang bình luận theo cách là khắc chế rồi. Chúc anh một ngày vui vẻ. Cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Nhưng mà rất tiếc cái bình luận này của bạn không được rồi. Em chào anh. Em xin được phản biện ý kiến của bạn Thuận Mai như sau. Đầu tiên, nhìn vô câu nói là em biết có phần đúng và sai. Khi kèm theo 2 chip như bạn ấy nói, thời lượng được tăng thêm 14-15 giây và thời gian hồi chiều chỉ còn 4-5 giây. Còn từ má nó thì sao? Ý bạn ấy nói là nếu thêm 2 cái chip thì combo đó sẽ bá chủ trong FF3, nhưng ý kiến này em không đồng tình. Vì sao? Vì thứ nhất, trong FF3 cần có chip full tím thôi cũng đã ăn đứt được chip vàng rồi. Vì hơn nhau là ở cái chip tăng tầm bắn và đam. Chip tăng tầm bắn vàng khác tím là vàng dưới 45, còn tím là trên 38. Hơn nhau ở chỗ đó. Cho nên không phải là lúc nào chip vàng full cũng mạnh và bá. Một con Eclipse chip vàng bắn trực diện con Eclipse chip tím, và con Eclipse chip tím bắn sau lưng con Eclipse chip vàng, thì Eclipse chip tím trên kèo chỉ cần có kỹ năng và lanh lẹ thì dù là chip nào đi chăng nữa, tôi chắc chắn với anh em con nào anh em ăn được dù đó là trang bị vàng. Tới đây em xin được phản bác ý kiến comment trong bài đăng này của bạn Thuận Mai. Bạn ấy nói những cách khắc chế Bạn ấy nói những cách khắc chế được Eclipse là bắt buộc phải có nomad full tím. Ôi bạn, trời ơi, bạn đọc ở đâu vậy? Hình ảnh nó rõ ràng vậy ơi mà bạn ơi. Câu này nhìn vô ai cũng đồng tình, nhưng em vì em nói sao? Ok, combo bá chủ như vậy cũng chỉ những người chơi hiểu thôi. Một người chơi luôn hạ power thì không sở hữu được combo đó, chỉ xem tiếp qua hình ảnh mà xem lối chơi gửi gắm đến player rằng mình hơn họ ở trình kỹ năng, lối chơi và tư duy, chứ không phải là giàu giỏi họ có vàng hay vũ khí mạnh. Ví dụ hai người 12k power gặp nhau, kết quả chỉ thắng hoặc thua hai trình cao. Lối chơi tư duy tốt thì sẽ thắng, chỉ cần anh em rút được kinh nghiệm từ bản thân. Ok, bắn bằng máy tính PC sẽ hay hơn bắn trên điện thoại. Hơn nhau ở cái trình và kỹ năng, chứ không phải việc người chơi giàu thì họ sẽ luôn trình cao hơn. Không cố gắng, không phấn đấu thì cho dù là đánh giá có nói này nói nọ tới đâu thì bản thân cũng luôn luôn dưới trình thua họ mà thôi. Rồi, đầu tiên thì mình cảm ơn bạn Trung nha. Bây giờ mới để ý đây là bạn Trung. Thì thế này, bạn nói rất là đúng. Bạn Trung nói rất là đúng. Tuy nhiên là cái việc mà bạn đang phản biện ấy, là mình nghĩ là bạn ấy đang đọc một cái câu của bạn Thuận Mai nói là Nomad Embergun khỏe hơn Eclipse Embergun. Thế nên bạn ấy đang phản biện cái đó. Nhưng mà cái vấn đề ấy là mình đang nói về cái ảnh bạn Trung ơi. Mình đang nói về cái ảnh bên trên cơ mà. Đấy, bạn Trung bạn ấy nói cái đoạn này thì đúng rồi này. Cái đoạn nói mà kiểu kỹ năng sau lưng các thứ ok, nhưng mà cái vấn đề ấy, về tổng thể ấy, thì cái này không đúng với cái bài đăng của mình nhá. Nên mình rất tiếc bạn Trung nha, rất tiếc cho bạn nhé. Em đã xem video mới nhất của anh hướng dẫn tham gia giveaway tháng 7. Đây là bình luận nói về suy nghĩ của em sau khi xem video của anh. Đối với em, kênh PC Gaming của anh là một kênh rất hay và thú vị, nhưng vì chỉ là một học sinh nên em không có tiền. Trời ơi, đây là các bạn nhé, các bạn đừng có ghi câu này nhá, đừng có ghi là em chỉ vì em như thế này, chỉ vì em như thế kia mà em không có tiền nhá. Mình nhấn mạnh với các bạn rồi là việc các bạn xem video cho mình thôi là các bạn cũng đã ủng hộ
Đấy, giúp mình công việc thuận lợi hơn rồi, giúp mình kiếm thêm thu nhập rồi. Các bạn càng xem nhiều video của mình ấy thì YouTube nó sẽ trả tiền cho mình thôi. Nên là các bạn đừng có bảo là chỉ vì em là như nọ, em là kia, em không tặng anh được, em không tham gia được hội viên nha, là không có phải đâu. Mình nói rồi, các bạn xem video của mình cũng rất cảm ơn các bạn rồi. Tuy nhiên các bạn có thể bỏ ra cái nọ cái kia, các bạn tặng mình, các bạn tham gia cái nọ cái kia thì chắc chắn rồi, cái điều đó là điều rất là tuyệt vời và mình còn biết ơn các bạn hơn nữa. Nhưng mà không vì cái điều đó mà các bạn xem video của mình mà các bạn không giúp ích được gì nha. Đấy là điều không phải nha các bạn ơi. Em chỉ biết coi video để ủng hộ tinh thần cho anh, và cũng vì học sinh nên em cũng chưa thể trải qua những khó khăn trong cuộc sống như anh đã nói. Rồi, ok, không sao cả. Thì theo mình nói, theo mình thấy là như thế này nè, không phải là cái gì cứ phải trải qua thì mới thấu hiểu. Đấy, không phải là cái gì cứ phải trải qua thì mới thấu hiểu. Bây giờ mình nói đơn giản như vậy nhá. Mình nói đơn giản là như này. Các bạn không phải là cứ tham gia vào những cái con đường gọi là sa đọa thì các bạn mới thấy ảnh hưởng của nó, đúng không? Mà các bạn chỉ cần thấy người ta tuyên truyền thôi. Đấy, tuyên truyền là không tham gia cái nọ, không tham gia cái kia, xong người ta đưa ra video dẫn chứng, người ta đưa ra những cái lập luận thì các bạn cũng hiểu rồi, đúng không? Đấy, chứ không phải là các bạn cứ phải thử những cái chất nọ kia thì các bạn mới biết rằng là nó nguy hiểm thế nào, đúng không? Các bạn không phải là các bạn thấy nó phải là tác động vào bản thân các bạn thì các bạn mới thấy, đúng không? Mà các bạn có thể là thông qua những cái trải nghiệm của người khác để các bạn tự có một cái để bảo vệ cho bản thân mình rồi. Thì đó là quan điểm của mình nha. Không phải là cứ phải thử thì mới biết. Đấy, không phải là cứ phải thử thì mới biết, mà có thể nghe hoặc là nhìn thấy người khác người ta đã từng bị, người ta đã từng trải nghiệm rồi, thì đó là cách để người ta truyền đạt lại cho mọi người nhé. Khó khăn trong cuộc sống như anh nói vì anh sẽ đấy, vì anh là một YouTube làm về game nên những lời nói của anh sẽ không được nhiều sự tôn trọng của người khác. Bản thân em cũng rất quý anh PC Gaming và cả kênh PC Gaming nữa. Em cảm ơn anh đã đem cho em và những khán giả khác trên kênh PC Gaming những video thú vị, những thời gian vui vẻ mà anh đọc được tâm sự này của em. Ok, cảm ơn bạn Lâm Lê nha. Đấy, mình đã đọc rất là kỹ cũng như cũng nêu lên những cái suy nghĩ của mình thông qua những cái ý kiến của bạn nha. Em cảm ơn bạn đã bình luận nha. Em phản biện theo suy nghĩ em. Cách hiểu một. Cách một, em hiểu chữ gọi má có thể thể hiện thái độ bức xúc của bạn. Thì chip hồi chiêu và thời lượng không ảnh hưởng gì vì vũ khí anh cầm là bệ pháo. Ủa, mình cầm bệ tên lửa mà, có phải bệ pháo đâu bạn ơi. Sát thương vùng và cũng chẳng phải là vũ khí ghim tâm nên không sợ. Chip tăng tầm. Ui, mình sợ đấy, nói thật là mình cũng sợ nó đấy, tại vì cái bản đồ FFA nó rất là hẹp mà bạn ơi, nó rất là hẹp nha, chứ không phải nó xa đâu. Cách hiểu 2 thì chữ gọi má nó em hiểu theo nghĩa đen là gọi phụ huynh của bạn này. Đúng rồi đó bạn ơi. Chắc là vì bạn Thuận Mai nghĩ lắp chip vàng thì bạn đó có thể là nạp game và cày ngày cày đêm. Em sẽ phản biện nếu bạn này đã đi làm hoặc kiếm tiền, còn nếu bạn này còn là học sinh thì em không phản biện. Ok, cảm ơn bạn đã bình luận nha. Wow, dài quá. Đây là ý kiến của mình sau khi xem clip của anh PC. Mình sẽ chia ra làm 2 phần. Phần 1 phản biện lại ý kiến lắp chip thời lượng kỹ năng và hồi chiêu hồi kỹ năng chắc gọi má nó của bạn Thuận Mai. Phần 2 sẽ phân tích lý do tại sao thanh niên hạ lực chiến Ayataka lại dùng combo như vậy thay vì những combo khác. Ok, phần 1 này sẽ là phần quyết định bạn có trúng quà hay không này. Phần 1 thật sự không có chuyện lắp 2 cái ghép thời lượng kỹ năng và hồi kỹ năng cho con Eclipse sẽ thành chúa tể trong map, vì như anh PC nói chỉ cần sốc nó đủ nhanh, đủ mạnh trước khi nó xử lý mình là được. Và anh PC đã chứng minh điều đó, trừ khi có cái ghép là tăng máu hay là giảm sát thương tồn tại trong game. Nếu không thì không thể nào làm một con Eclipse full sao tím trâu hơn để mạnh hơn được. Tuy nhiên việc này chỉ hợp lý khi nào trong map có tồn tại một anh PC Gaming đủ sức chống lại thanh niên đó. Nếu trong một trận đấu hạ lực chiến bình thường thì việc cấy ghép giảm thời gian
và tăng thời lượng kỹ năng chắc chắn sẽ thành cơn ác mộng của người chơi khác. Tóm lại, nếu xét về hai mech ngang nhau, Panther của PC và Eclipse của thanh niên Ayataka, thì hai cái ghép Ember Gun là đỉnh của Eclipse rồi. Việc thêm thời lượng kỹ năng và hồi chiêu hoàn toàn không giúp ích nhiều nếu xét trên khía cạnh hạ lực chiến. Thì việc lắp hai cái ghép ấy sẽ giúp thanh niên cày điểm nhanh hơn và nhiều hơn ít nhiều. Ok, bạn ấy nói là thêm hai cái ghép kia thì nó cũng không thay đổi nhiều ấy, không giúp ích được nhiều ấy. Ủa, vậy thôi à? Vậy thôi à? Thế này thì bạn cũng vẫn thiếu một ý rồi. Bạn vẫn thiếu một ý là về cái lối chơi rồi. Cái lối chơi của thanh niên kia rồi. Phần 2 là cái phần bạn ấy bảo là phân tích về tại sao lại hạ lực chiến nhá. Thì thôi cái này thì mình xin phép là mình không đọc nữa. Đây bạn ấy bảo là nhận thấy phi công của Eclipse thực chất là phi công của Nomad. Đây bạn ấy đang phân tích là tại sao cái thanh niên kia là hạ lực chiến nhá. Thế nên mà mình xin phép là mình không đọc nữa nhá. Đây bạn ấy đang nói về Nomad này. Đâu rồi? Đây này, bạn đang nói về Nomad các thứ này, đang phân tích này, bạn ấy đang phân tích nhá. Ok, lưu ý đây là mình không cần thiết phải bàn về Eclipse, không phải là bàn về Ember Gun, và nhà đều biết đây là khẩu súng chuyên dụng để hạ lực chiến rồi. 10 người hạ lực chiến thì 11 người dùng. Khắc chế Guardian do tốc độ nạp nhanh, đam to, do có hiệu ứng quá nhiệt kèm thêm khả năng sốc lại cực nhanh, đặc biệt là mech yếu thì ác mộng luôn, gần như là một slot, một bắn một mạng. Em có chỉnh sửa do lỗi chính tả, em biết anh không thích nhưng người viết sai chính tả. Mong cảm giúp em nha. Ok, đầu tiên là mình cảm ơn bạn đã ghi một phần dài như thế này và bạn cũng đã phải xem lại chính tả để chỉnh sửa từng chữ một. Thì mình cảm ơn cái công sức ý của bạn nha. Tiếp theo là về phần 2 thì rất tiếc là để tiết kiệm thời gian thì mình đã không thể đọc được phần 2. Có thể phần 2 này là bạn đã mất nhiều công sức để bạn chỉnh sửa chính tả từng câu từng chữ một. Nhưng mà cũng mong bạn thông cảm cho mình nha, tại vì quá nhiều bình luận. Nhưng mà mình cũng đã gọi là đọc hết từ trên này đến cái phần này để mình thấy rằng là bạn đã bình luận cái gì như thế nào. Tại vì đây chính là cái phần trọng tâm ý kiến của bạn. Còn phần 2 này là mình thấy rằng là nó đã lạc đề rồi. Nên là mình xin phép là mình không có đọc nữa nha. Thì mình cảm ơn bạn đã bình luận nhé. Rồi. Vẫn chưa có bạn nào bình luận đúng nha. Một con Eclipse đáng sợ khi biết lắt léo như một ninja trong bản đồ, nhưng anh bạn kia lại không như vậy, thờ ơ trước một combo có đầy đủ yếu tố để hạ gục nó, bán kính, sốc nhanh, sát thương to, có hàng rào đỡ, là đầy đủ những gì Panther bệ tên lửa 16 có. Dù anh bạn có là ninja cầm súng Ember Gun thì bệ tên lửa như một quả bom xa bom sao hoành đánh bay bạn. Bạn không chỉ một mình không chỉ bị PC hạ mà anh bạn còn bị con bot lấy mạng. Cho dù chip tàng hình vô hạn thì cũng bị những con bot cũng bị hạ như cách Crush từ chối bạn. Hơn nữa là bot bắn bách phát bách trúng. Eclipse chỉ kháng hiệu ứng với bot. Đây là bot 5-6 rất nhiều cũng vì game lỗ hỏng để player khai thác. Eclipse tím. Ok, cảm ơn bạn đã bình luận nha. Như bình luận của bạn Thuận Mai thì quả thật nếu lắp ghép tăng thời lượng và giảm thời gian hồi chiêu thì rất mạnh, nhưng mà dù mech hay vũ khí mạnh đến đâu thì cũng bị khắc chế và có điểm yếu. Cách khắc chế, ok, bạn lại đang nói về cách khắc chế rồi, nhưng mà mình rất tiếc là mình sẽ không đọc nữa nha. Cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Cảm ơn bạn đã bình luận nha. Em xin đưa ra ý kiến phản biện như sau. Đầu tiên, ý bạn nói rằng đấy là ghép đam và tầm bắn Ember Gun thuộc loại vàng. Từ vế này ta có thể hiểu được rằng ý những cái ghép đó chưa đủ để đạt đến sức mạnh tối đa của một con combo Eclipse với Ember Gun 12. Tiếp theo là về thứ hai, bạn ý là nếu thêm ghép tăng thời lượng kỹ năng và giảm thời gian hồi chiêu năng cho mech thì nó sẽ mạnh hơn, khó tiêu diệt hơn. Không có hai cái ghép đó. Tổng kết hai ý kiến trên lại em nghĩ như sau. Cái ghép tăng đam và tăng tầm huyền thoại cho Ember Gun là chưa đủ để phát huy sức mạnh của combo đó. Nếu thêm hai cái tăng thời lượng và giảm hồi chiêu kỹ năng thì anh sẽ không thể đánh bại thanh niên kia.
Với phương diện là một người chơi từng hạ lực chiến bón hành và cũng là người hạ lực chiến, em xin đính chính rằng trong video anh farm lại thanh niên kia, mấu chốt để anh hạ được thanh niên kia là việc thanh niên kia đó cay cú, giận dữ khi tấn công không thành và bị anh knock out. Điều đó làm cho thanh niên kia mất đi cái khôn mà liên tục tấn công anh, mặc dù biết anh đã nạp đạn và xong Panther đã tím vì bệ tên lửa 16 cũng gần tím. Điều đó cho thấy anh và thanh niên kia hạ lực chiến kia hoàn toàn cân sức. Vậy nên nguyên nhân anh farm lại được thanh niên kia là do thanh niên kia giận quá mất khôn. Đúng. Vậy nên trong trận đấu đó, dù có cấy ghép tăng thời lượng hay giảm thời gian hồi chiêu huyền thoại thì việc giận quá mất khôn cứ đâm đầu vào. Mặc dù biết đối thủ ngang hàng, biết được điều đó là do bị hạ lần đầu tiên, thay vì rút kinh nghiệm, chờ đợi thời cơ và tấn công thì lại chọn cách đối đầu trực tiếp, mặc dù sốc đam của bệ 16 và Ember Gun 12. Do đó, việc anh chiến thắng thanh niên kia là do độ thông minh của hai bên chứ không hề ảnh hưởng đến sự chênh lệch của cả hai cái ghép kỹ năng. Đó là ý kiến của em. Chúc anh một ngày mới vui vẻ và thành công trong công việc. Xin hết. Rồi thì mình nhận xét cái bình luận của bạn Khánh như này nha. Cái ý này rất đúng. Đấy, ý này rất là đúng luôn, nói rất là chuẩn luôn, ý này thực sự nói rất là chuẩn. Nhưng mà cái ý này bạn bảo là có cấy ghép tăng đam và tăng tầm của Eclipse Ember Gun là chưa đủ để phát huy sức mạnh của combo đó. Thì mình thừa nhận là đúng. Nếu có thêm 2 cái ghép thời lượng và giảm thời gian kỹ năng thì anh sẽ không thể thắng được thanh niên kia. Cái này mình khẳng định là bạn sai nhé. Ở đây bạn nói là anh bạn này có thêm 2 cái ghép huyền thoại thì mình không thắng được đúng không? Nhưng mà ở đây bạn này bảo là anh bạn này mất khôn. Thì bây giờ mình nói lại này, thế anh bạn này đã mất khôn rồi, nóng quá mất khôn rồi, thì có thêm 2 cái này nữa thì có khôn được ra không? Thì vẫn như vậy mà, đúng không? Thì anh bạn này có thêm 2 cái ghép huyền thoại này thì anh bạn ấy vẫn như vậy, vẫn chơi mình như vậy. Trong cái quá trình anh bạn ấy tấn công mình là anh bạn ấy vẫn có kỹ năng để chơi đúng không? Cái vấn đề ấy là anh bạn ấy cứ chạy thẳng đến mình. Đấy, chạy thẳng đến mình không đợi khi mình hết đạn hay thế nào mà cứ ra cái là bật kỹ năng chạy thẳng đến mình luôn. Các bạn có thể thấy là anh bạn ấy hủy robot ngay bên cạnh mình, nên là cái quãng đường từ đó đến mình là rất là ngắn, cứ có cái bật kỹ năng lên chơi mình luôn. Nên là cái ý này của bạn là không đúng nha, ý này của bạn là hoàn toàn là không đúng nha. Anh bạn ấy không hề thiếu kỹ năng, nha, luôn luôn là có kỹ năng trong khi tấn công mình. Đấy, nên là cái này của bạn là sai nha. Anh bạn ấy luôn luôn có kỹ năng trong khi tấn công mình, chứ không phải là anh bạn ấy thiếu kỹ năng. Đấy, bạn hiểu chưa? Còn cái này thì của bạn hoàn toàn đúng này. Cái này là bạn hoàn toàn đúng và mình đồng tình này. Bạn nói rất là chuẩn luôn này. Nhưng mà cái này thì mình không đồng tình nhá. Có vài lý do để người chơi con Eclipse áp đảo trong trận đấu, như lý do là anh không có cấy ghép, lý do là con Nomad, lý do là người chơi kỹ năng kết hợp bệ tên lửa người chơi Eclipse. Và lại anh chơi combo này rất khó, chỉ biết thụ động tìm chỗ ẩn nấp những mục tiêu yếu chứ không tự tin chủ động giao tranh. Đầu tiên thì mình cảm ơn bạn đã bình luận nha. Mình có đọc nhầm hết rồi thì mình thấy là bạn đang bình luận chưa đúng với cái tiêu đề của bài đăng này nhá. Rồi, xem nào. Như em đã kể cách khắc chế Eclipse người ta rồi, bạn ấy lại đang kể cách khắc chế rồi. Mong chứng giveaway là chúc kênh anh sớm 20k sub. Cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Nhưng mà bạn lại đang sai lạc đề mất tiêu rồi. Phản biện, Eclipse mới trinh sát nên không có quá nhiều HP, chúng ta có thể dùng những vũ khí sốc đam đối phó. Chiêu của Eclipse miễn rồi. Bạn Minh lại đang ấy rồi, bạn cũng đang nói về cách khắc chế rồi. Rất tiếc là cái này thì không phải nha. Bạn lại đang kể Nomad rồi là kể những cái để sốc sát thương nó rồi, không phải nha. Tùy kỹ năng của Eclipse là một kỹ năng thuộc top đầu dàn mech huyền thoại, nhưng kỹ năng của nó hồi khá là lâu. Tuy biết là nếu có thêm cái ghép huyền thoại thì sẽ giảm 50% hồi chiêu, nhưng không thể nói thái quả như thế, vì mech nào cũng có ưu nhược điểm. Cái này thì bạn cũng hơi có ý đúng nhá, nhưng mà nói chung là cũng chưa phải nha bạn ơi. Theo em thấy thì con Nomad trong trường hợp này... Sẽ con Nomad vừa hết đạn vừa đến thời gian nạp rồi. Ngoài ra kỹ năng nó cũng không đủ sát thương để hại Eclipse với Ember Gun. Bạn này sao lại phân tích về Nomad là sao? Không phải bạn ơi, Nomad nào ở đây?
Ở đây không hề có con Nomad nào nha. Cảm ơn bạn đã bình luận nha. Tuy rằng có cái ghép hỗ trợ tăng và dồn sức mạnh với sự linh hoạt của nó nữa thì là rất khó để đối phó, nhưng bản đồ sẽ là thứ giúp bạn. Cộng thêm am hiểu lối chơi người ta thì mình sẽ tận dụng bản đồ về lối chơi của mình để đáp trả lại người ta. Nếu như ở đó biết tận dụng để thu hút sự quan tâm ảnh hưởng, buộc phải dùng kỹ năng giống như ở trên, biết tận dụng mấy con bot để thu hút sự quan tâm của ảnh, để ảnh buộc phải dùng kỹ năng để bắn, mà dùng kỹ năng để có không ảnh còn gì bảo vệ. Ok, cái này bạn ghi rất là hay nha. Và khi NPC biết là NPC đã đi đến những góc khuất mà bot không chú ý đến thì NPC sẽ tận dụng được. Kia khi đang farm bị cấu HP, hết kỹ năng tàng hình thì anh sẽ lập tức áp sát tấn công. Rồi, đầu tiên thì bình luận của bạn rất tiếc là không đúng nha, nhưng mà cái ý này thì rất là hay này. Bạn ý bảo là hãy chờ đợi và lợi dụng những con bot để nó ép mình phải bắn ấy, nó ép mình phải dùng kỹ năng ấy rồi mới lên chơi mình. Đấy, rất là hay nha, cái này thì rất là hay nha. Mà tất nhiên là cái này cũng không đúng. Cảm ơn bạn. Anh ơi, em có ý kiến này mong anh đọc. Anh làm như vậy thì những người chơi mới như em không biết phải trả lời như thế nào ạ. Những người chơi mới như em đâu biết là sao ạ. Cho nên câu hỏi này những người chơi lâu mới biết ạ. Mong anh ghim. Rồi, đầu tiên thì như thế này nha. Cái này ấy, mình chỉ làm trong tháng 7 thôi. Đấy, mình chỉ làm trong tháng 7 thôi. Và những tháng sau thì nó lại bình thường. Mình chỉ nói là mình muốn gọi là tạo cơ hội cho những cái bạn mà người ta hay kiểu gọi là trình độ cao ấy, tư duy nhiều các thứ ấy, thì mình muốn xem nào người ta phân tích thế nào ấy. Thế nhưng mà nãy giờ thì mình cũng có vài bạn đúng một ý thôi, cũng chưa thấy bạn nào đúng hết cả. Thế nên là bạn cũng yên tâm nha, những tháng sau thì lại ngẫu nhiên như bình thường thôi, bạn yên tâm nhá. Ý kiến của mình đầu tiên trong comment của bạn Thuận Mai, bạn ý có ý là con Eclipse trong video chưa đủ cái ghép dành cho mech. Trong video có thể thấy rằng con Eclipse được lắp phi công mà anh bạn ý chuẩn bị cho con Nomad, vì vậy chỉ có cái ghép giảm thời gian hồi chiêu tím để áp dụng. Nếu có đủ cái ghép tăng thời lượng kỹ năng và giảm thời gian hồi chiêu huyền thoại thì sẽ bá hơn nhiều. Tuy nhiên hai cái ghép này dù có thêm vào cũng chỉ giúp mech tàng hình lâu hơn, chứ cũng không phải là trâu hơn HP hay là giảm sát thương gì đâu. Mà đã như thế thì dù bạn có tàng hình 15 giây, 100 giây hay thậm chí là hack vô hạn đi chăng nữa thì ăn một lần xả bệ tên lửa như trong video hay bất kỳ combo sốc sát thương nào khác thì bạn vẫn như bình thường. Vì vậy cách bạn ấy nói chỉ đúng một phần. Ok, cái này đúng nha. Thì bạn ấy cũng đang bảo rồi. Đấy, cho dù có tàng hình cả tỷ giây đi chăng nữa mà bị mình bắt xả như vậy ấy, thì hai cái ghép kia cũng không được nha. Thứ hai, bạn ý nói rằng là Eclipse mà lắp như thế thì chắc gọi nó bằng má. Theo ý mình hiểu thì là khiến đối thủ phải sợ hãi, hay combo này rất mạnh, hầu như không chống lại được. Vậy mình xin phản biện lại rằng trong game này chẳng có combo nào là mạnh tới mức đấy cả. Đúng là nhìn thấy một con Eclipse đôi Ember Gun 12 thì cũng khá ngán và khó chịu, nhưng đến mức phải sợ thì không. Như trong video có thể thấy, đúng là nếu gặp nó khi hạ lực chiến thì hầu như chỉ có chờ bị hẹo. Đầu video mấy con kia không có phi công cũng ngang gặp hạ lực chiến rồi, nhưng gặp Nomad gặp combo cũng cùng tầm cụ thể là Panther bệ tên lửa 16 thì nó cũng không ăn lại rồi. Nếu gặp combo còn mạnh hơn như Nomad Ember Gun 12 thì sao? Lúc đấy có khi chính con Eclipse mới phải gọi nó bằng má. Nhưng nói thế không có nghĩa là chỉ có con Nomad mới chơi lại được. Nên nhớ game này là một game có nhịp độ rất là nhanh so với các game khác, chiến đấu khác diễn biến luôn cực kỳ căng thẳng, tốc độ trận đấu thay đổi rất là nhanh. Bạn không thể nói rằng mình có thể cầm một con vào đó chạy long nhong khắp bản đồ ăn mạng chục
ăn mạng liên tục được. Nếu bạn có khả năng quan sát tốt, kỹ năng xử lý tốt, biết tận dụng thời cơ thì bạn hoàn toàn có thể phục kích một con Eclipse đang mải mê tấn công những con khác rất chuẩn luôn, hay đang không để ý xung quanh. Thậm chí bạn còn có thể chống lại một con Eclipse hạ lực chiến nếu bạn có đủ kỹ năng. Bản thân mình chơi ở khung 3-4k nên việc gặp Eclipse 5-6 sao hạ lực chiến Ember Gun là chuyện như cơm bữa. Nói thật thì nếu hạ lực chiến thì mình sợ mỗi Nomad, còn phần còn lại đó là Shirt và Button thôi. Còn vì Nomad có khả năng giảm sát thương nên mình không sốc chết được nó. Shirt thì khống chế, còn mà còn khống chế được lâu như Zephyr nên cũng khó đối phó. Còn Button thì trâu nên khó mà sốc được nó với một băng đạn, chứ mà về Eclipse hạ thì mình cũng chẳng sợ chút nào, vì bản thân mình có những combo sốc đủ mạnh. Trong đó mình thường dùng nhất là Zephyr với bệ tên lửa 8. Nếu một con Eclipse dám lại gần thì mình tự tin cho nó có thể bắn tầm 50-60 mét và sốc được nó. Còn nếu nó ở gần thì mình sẽ cố gắng nấp tường và đợi nó đến rồi bắn xuống đất để sốc nó, hoàn toàn không vấn đề gì cả. Tuy là hạ lực chiến ghép chắc chắn là không đủ như bạn ý nói, nhưng mà nếu so ra một hầm full thì một con Eclipse full ghép đi chăng nữa cũng chả là vấn đề, miễn là bạn có kỹ năng. Nói tóm lại, ý kiến của bạn Thuận Mai đánh giá của mình thì hơi nói quá. Đúng là nó mạnh lên nhưng cũng chả phải là nỗi khiếp sợ hay không chống lại được. Nếu có đủ kỹ năng thì bạn vẫn có thể đối phó combo này dễ dàng. Có dùng combo nào đi chăng nữa, yếu quá thì chịu. Đấy là do không biết đầu tư thôi. Còn điều này đúng không chỉ riêng combo này mà còn với tất cả những combo khác trong game. Dù mạnh đến đâu miễn là có kỹ năng chống lại được. Vì suy nghĩ cho cùng thì đây là game mà thắng bại phụ thuộc vào kỹ năng và trình độ am hiểu game. Ai giỏi hơn, ai hay hơn thì người ấy thắng. Robot vũ khí bạn dùng chỉ làm tăng khả năng chiến thắng của bạn mà thôi. Ai cũng viết dài như này thì khổ PC ngồi đọc đánh giá, không khác gì đi chấm văn. Được rồi, sau đây là lời nhận xét của mình về bình luận của bạn Vinh Nguyễn nha. Thì ý đầu tiên của bạn rất là chuẩn. Ý đầu tiên của bạn rất là chuẩn luôn, rất là chuẩn. Thì đại khái bạn ý nói ý đầu tiên là đơn giản thôi, là hai cái ghép huyền thoại kia thì có thêm thì cũng vậy tại vì mình kéo tâm như thế này vẫn hạ được đúng không, nó không thay đổi gì cả. Trong lúc anh bạn ý tấn công mình thì vẫn có cái kỹ năng thôi, chứ không phải là anh bạn ý không có kỹ năng mà chạy đến mình. Cái tiếp theo là ý kiến này thì bạn ý lại đang nói là kiểu đang phân tích là có kỹ năng ấy, có kỹ năng thì sẽ chơi tốt thôi, chứ không ảnh hưởng gì cả. Thì cái này nó cũng ý ở đây rồi, nó cũng giống kiểu này rồi. Thì đây thì cũng là mình chơi, mình để ý thì anh bạn ấy có tàng hình thì mới vẫn chơi đúng không. Còn cái này thì bạn cũng đang nói về việc là có kỹ năng để khắc chế kèo thôi. Còn cái vấn đề bạn đang thiếu ấy thì bạn chưa nói được rằng là cái vế thứ hai là anh bạn kia đang tấn công theo kiểu hấp tấp nên là không ăn được mình. Chứ còn anh bạn kia mà chơi cẩn thận hơn ấy thì nói thật là mình khó ăn đấy, chứ không phải đùa đâu. Thì cũng cảm ơn bạn rất nhiều đã bình luận dài như này nhá. Mình cũng đã đọc từ đầu đến cuối rồi. Thì đó là về cái đánh giá của mình về bình luận của bạn. Cái đầu thì này đúng này, nhưng mà cái thứ sau ấy thì là bạn chỉ đang nói về kèo trình độ thôi, trình độ các thứ thôi. Và nó cũng là một phần mình thấy giống ở đây rồi. Thì cảm ơn bạn nhé. Trước tiên cần phải nói tới vũ khí mà anh bạn này dùng. Đó là Ember Gun 12, một loại vũ khí tầm gần. Do đó có thể thấy sự nguy hiểm của những con mech mà cần cầm vũ khí này. Việc đã nhiều player đồng ý kể cả có hạ hay không. Trong video PC Gaming đã sử dụng bệ tên lửa và cũng với bộ chip ngon, đặc biệt là phải kể đến là tăng tầm nổ. Từ đó việc một con Eclipse này có tỷ lệ cao, khả thi cao. Cộng thêm việc PC Gaming đã khéo léo luồn lách bản thân vào những hàng rào tĩnh, giúp giảm một lượng sát thương đáng kể. Tổng kết lại thì tình huống trong video PC Gaming có thể hạ được con Eclipse là điều dễ hiểu. Tới ý kiến của bạn Thuận Mai, bạn có nói rằng là việc con Eclipse sử dụng bộ chip giảm thời gian hồi chiêu cũng như là tăng thời lượng kỹ năng có thể hạ gục được PC Gaming một cách dễ dàng như trở bàn tay. Đúng là với bộ chip ngon như vậy thì một con Eclipse con Eclipse của anh bạn sẽ tăng tính nguy hiểm lên rất nhiều. Nhưng như ảnh có thể thấy, anh bạn đã sử dụng chip hồi chiêu tím, tức là đã tăng sức mạnh rất nhiều cho con Eclipse của anh bạn.
Tuy nhiên lại phải xem lại trận đấu trong các lượt đối đầu với PC Gaming, con Eclipse luôn bật tàng hình, nên kể cả nó có thêm các loại cái ghép mà bạn nói thì cũng không giúp không giúp tiêu diệt được PC Gaming. Rất chuẩn luôn bạn ơi. Trong cộng đồng Make Arena Việt Nam có một player có thể nói là kỹ năng kinh nghiệm chơi thuộc hàng top của game. Cái gì đấy? Anh bạn này trong những video là một player hạ lực chiến và cũng đã sử dụng combo Eclipse Ember Gun, nên có thể đó là bằng chứng nói lên ý kiến của bạn Thuận Mai là sai. Đã có hẳn một video để nói rằng chip tốt nhất. Cái này mình không hiểu tại sao bạn ấy lại bình luận vào đây, mình không hiểu. Dễ dàng thấy nhất là trong các lần đối đầu với anh bạn đều bắn trực tiếp, do đó tư duy di chuyển của anh bạn kia đã không ổn ngay từ đầu, cho nên dù dùng chip như bạn nói thì cũng không tác dụng gì. Nên nhớ đây là FFA và nơi bạn tới là 9 đối thủ, di chuyển cùng một con Eclipse và vô cùng cần thiết. Đội Ember Gun 12 của bạn chỉ ở level 6 nên cũng trong trường hợp nên cũng chưa phải là một sức mạnh tối đa cho chip ngon như cho Make như đam của súng, thì tình hình cục diện vẫn không thay đổi. Tuy bài viết hơi vội nên không có mở bài với kết bài nên anh thông cảm. Nếu tỷ lệ vô cùng hiếm hoi nào đấy bình luận này gửi lên kênh của anh chả có hy vọng là chúng giveaway, thì mong một số bạn có thể chưa có clan thì hãy tham gia clan VN Clan. Dàn ý kiến của em dàn ý của mẫu chữ này phân tích hoàn cảnh PC gặp phải, nói lên một số khía cạnh vấn đề được bàn luận. Kỹ năng của Eclipse lực chiến nêu lên chứng minh của bạn Thuận Mai là chưa đúng. Tổng hết quan điểm đối đầu PC. Ok, được rồi, sau khi mà ngồi ngẫm nghĩ về cái bình luận này ấy, thì mình quyết định là bạn Hồng Phúc Nguyễn này là bạn đầu tiên trúng thưởng giveaway trên kênh của mình nha. Đoạn này thì bạn ý đã nói rồi là việc có thêm cái ghép ý cũng không quan trọng, tại vì đơn giản là trong quá trình anh bạn kia tấn công ấy thì anh bạn ấy cũng đang sử dụng kỹ năng rồi, nên là việc có thêm cái ghép ý thì nó vẫn vậy thôi, nó không thay đổi gì cả. Đây là cái ý đầu tiên nha, là việc có thêm cái ghép cũng không thay đổi gì, tại vì nó vẫn vậy rồi mà, cái kỹ năng cái ghép đang có thì nó vẫn vậy rồi mà. Cái tiếp theo thì bạn ý còn nói là do anh bạn kia tấn công lối di chuyển tư duy không đúng. Đấy, tư duy không đúng thì nó đúng với cái ý thứ hai của mình. Đây, mình có ghi hai ý lúc đầu đây. Là một là cái ghép huyền thoại như vậy không quan trọng, tại vì con Eclipse trong video nó đã khỏe rồi. Thì bạn ý có nói là con Eclipse trong lúc tấn công mình nó cũng vẫn bật kỹ năng mà, nên là không phải nó thiệt thòi gì cả, nên là có thêm thì cũng vậy. Tiếp theo là mình bảo là phong cách chiến đấu của anh bạn kia là coi thường đối thủ, đấy, cứ chạy đâm đầu vào thôi, nên là có thêm là cũng vậy. Thì ở đây bạn ấy cũng bảo đây là cái tư duy lối di chuyển không ổn, các thứ này là không tốt nên vẫn bị mình hạ. Thì đây là bạn đầu tiên nha, bạn đầu tiên trúng thưởng giveaway trên kênh của mình nhá. Mình đã lưu cái ảnh bạn này vào rồi nhá, mình đã lưu cái bình luận này vào rồi nhá. Một bạn đầu tiên nhá. Một, đó là chip cho Nomad nên lắp cho Eclipse cũng không có tác dụng. Hai, chip không có chip thời lượng kỹ năng và hồi huyền thoại, cách khắc chế. Các bạn này đang nói về cách khắc chế rồi, không phải nhá. Mọi người bình luận sôi nổi Geta, sau đây là phản biện của em. Đầu tiên thì đó là hạ lực chiến nên combo đó không thể phát huy được sức mạnh khi đúng lực chiến. Hai, đối với combo đó thì vẫn có một lượng HP nhất định để tấn công nên phải hồi phục liên tục bù lại cho lượng HP. Ba là trinh sát, game vẫn chưa mong cờ gaming đọc được hết. Cái này thì mình đọc hết rồi nhá, mình đọc hết rồi, nhưng mà rất tiếc là mình thấy là bạn đang bình luận không hết ý bạn ơi. Mình đã đọc hết rồi nhá, rất tiếc nha. Nếu nó chỉ là chip giảm thời gian hồi chiêu và tăng thời lượng thì rất bá, nhưng lại khá thiếu về sát thương, cũng như bị phát hiện thì cũng chẳng được bao nhiêu. Nhưng nó dùng tăng đam và tăng tầm cho Ember Gun thì nguy hiểm hơn. Rồi, bạn này đang hiểu sai rồi. Bạn này đang hiểu sai rồi. Anh PC nên chơi tiếp cận thế là thua. Nhưng nếu người khác biết xem hết tình hình thì chấp thời cơ chuẩn bị. Rồi, bạn này đang bình luận sai rồi nha. Rất tiếc là bạn bình luận sai rồi.
Mình cảm ơn bạn về lời chúc nhá, cũng như cảm ơn bạn đã bình luận nhá, nhưng mà rất tiếc. Rồi, sau đây là AR, xem AR làm nào đây. Ý của ổng Thuận Mai này có thể là combo này mạnh, nhưng nếu thiếu 2 slot của chip dành cho nomad kia thay bằng thời lượng và giảm thời gian hồi kỹ năng thì sẽ off và tạo một cách lớn hơn về mặt sức mạnh khi không mang hai chip kia. Theo em nghĩ không hẳn là như vậy, không hẳn, vì như trong video 1-2 turn đạn một mạng thì việc tăng hay giảm thời lượng hồi kỹ năng cũng không quá là khác biệt. Cái này mình không biết là bạn AR ghi nhầm hay là thế nào nhá. Bạn phải nhớ là bạn Thuận Mai nói là huyền thoại nhá. Đấy, bạn Thuận Mai là có, bạn Thuận Mai đang bảo là có thêm 2 cái huyền thoại nhá. Chứ còn trong video là vẫn có cái hồi kỹ năng và cái quan trọng. Nhưng mà bạn Thuận Mai bạn ấy đã bảo là có thêm 2 cái huyền thoại thì mình gọi bằng má nhá. Thế cái này là mình thấy là bạn AR đang nhầm rồi. Chứ còn thời lượng giảm thời gian hồi chiêu là cần đấy. Chứ còn nếu mà bạn nói là cũng không quá khác biệt là mình thấy là không đúng đâu. Đúng là khi có 2 bộ chip đó, thời lượng kỹ năng và thời gian hồi chiêu sẽ giảm thời gian tàng hình kèm theo hiệu ứng để bổ sung để tăng tốc độ chạy. Tăng hiệu ứng sẽ tăng lên, đồng thời tỷ lệ sống sót của Eclipse có thể ẩn náu tránh được đạn. Nhưng thử hỏi với một turn đạn có thể ăn được một kẻ thù cộng hồi HP cho bản thân trong chế độ FFA thì những thứ này có cần thiết không? Nếu như thời lượng kỹ năng của Eclipse và bạn lo lắng về những kẻ địch có khả năng khống chế như Short Button thì tại sao không tránh chúng? Kiểu bạn có thể không bắn Button, né những con boss short và tiếp cận kẻ địch dễ hơn, rồi đợi kỹ năng hồi lại rồi tiếp cận những con đó, những con khó chịu đó. Trong trường hợp gặp player thì tùy vào make họ sử dụng, bạn có thể có cách tránh xa hoặc tiếp cận. Ở đây trong nhiều trường hợp xảy ra nên ứng biến theo từ tình hình. Với Core Eclipse cần 1-2 phát bắn là một xác, như thế thì việc kéo dài thời lượng kỹ năng hay thời gian hồi chiêu dường như không tạo ra được sự khác biệt. Mình thấy là AR đang nhầm rồi đấy nhá, AR đang nhầm rồi. Hoặc solo 1-1 với player combo y hệt mình nhưng mà xịn hơn, cụ thể là thời gian hồi và thời lượng kỹ năng. Cũng không hoàn toàn phủ nhận ý của bạn Thuận Mai khi sở hữu thêm 2 cái ghép mà bạn nêu tự tin hơn khi giao tranh tình huống, nhưng mà không tạo ra quá nhiều sự khác biệt. Tóm lại, việc có hay không 2 cái ghép thời lượng và giảm hồi kỹ năng không tạo nên sự khác biệt. Đây chỉ là ý kiến phản biện của em, comment của bạn Thuận Mai. Vì thế nếu cách hiểu của em và bình luận của bạn Thuận Mai có khác biệt PC viewer thì không có gì đúng hay sai, góp ý. Ok. Rồi thì đầu tiên thì cảm ơn bạn AR đã bình luận nhé. Nhưng mà rất tiếc cái này bạn mình thấy là bạn ghi sai rồi. Đấy, bạn ghi sai rồi, không đúng nha bạn ơi. Chiến thuật di chuyển linh hoạt, lưu ý, cái này không đúng rồi. Trước hết mình xin phân tích một chút về combo này trước khi phản biện. Phân tích robot, phân tích vũ khí, rồi phản biện. Mình sẽ đọc phần phản biện này nhé. Với ý kiến của bạn Thuận Mai thì mình xin phép đưa ra ý kiến như sau. Về ghép và vũ khí, đối với Ember Gun 12 full sao thì có lẽ ghép tăng tầm bắn cũng như là đủ để Ember Gun ở trên nguy hiểm. Nên về ghép vũ khí thì đồng tình á. Bạn đồng tình á. Về ghép robot thì mình thấy ok, với ghép vũ khí, nhưng bạn ấy có nói về ghép vũ khí đâu. Về ghép robot thì mình thấy thực sự có ghép thời lượng kỹ năng hay thời gian hồi chiêu cũng không quan trọng nha. Bạn này lại giống bạn AR rồi, đọc không kỹ rồi. Giảm thời gian hồi chiêu là quan trọng nha bạn ơi. Giảm thời gian hồi chiêu là quan trọng nha. Nhưng mà vấn đề là bạn Thuận Mai bạn ấy đang bảo ấy là thanh niên kia mới có cái tím thôi, chứ còn mà có cái huyền thoại ấy, thì mình không ăn nổi ấy. Cái này là bạn đang sai rồi. Bạn đang nhầm giống bạn AR rồi. Như trong video PC sử dụng bệ tên lửa có kèm bắn kính nổ, bắn nổ vào sườn trái của Eclipse nên bị hạ gục một cách dễ dàng. Trên đây toàn bộ ý kiến của mình về comment của bạn Thuận Mai. Cảm ơn mọi người đã đọc. Rồi, đầu tiên ấy, là mình cũng rất tiếc là phần trên này mình không đọc được. Nhưng mình đã nói là rất nhiều bình luận mình đọc đến bây giờ để không quá là lâu ấy. Cái thứ hai, phần chính là phần phản biện của bạn thì bạn cũng đang nhầm giống bạn AR rồi. Cái cấy ghép giảm thời gian là cần nhá.
Chả qua vấn đề đây là bạn Thuận Mai đang bảo là phải có huyền thoại cũng như là thời lượng kỹ năng huyền thoại thì mình mới không ăn được, thì cái điều đó là điều không đúng nhá. Cảm ơn bạn đã bình luận nhá. Phản biện theo mình thì rất khó, vì một NPC không có ghép phi công ngon, có cây ghép phi công không có phi công và cây ghép ngon. Hai, có ít mech trong trận chiến mà NPC dùng nhưng con đi chậm nên không theo kịp Eclipse. Do con đó cứ luồn lách sau lưng nên anh rất khó tiếp cận. Nó đã full tím, do đó trận chiến không nhiều kill. Nó về cơ bản là mạnh hơn. Ok, cảm ơn bạn đã đóng góp ý kiến nhá. Tuy nhiên cái này nó không đúng với cái nội dung của bài đăng này nhé. Quả giveaway này chất lượng ghê, em vẫn ôn thi rồi nên mẹ em canh không cho chơi game. Ok, chúc bạn thi tốt nha. Chúng ta vẫn có thể sử dụng những vũ khí tầm xa. Rồi, bạn này lại đang phân tích rồi. Theo em hiểu thì hai con mech cứu được con short button khống chế tiếp cận short, rồi short chuyên nghiệp sang cấu rỉa tiêu tốn một bên vũ khí còn dưới 60% khiên. Đó. Rồi, bạn ấy cũng đang phân tích các thứ ấy rồi. Rất tiếc là không phải nha. Cảm ơn bạn đã bình luận nha. Vì sao họ hạ ư? Rất tiếc là mình không hỏi vì sao họ hạ bạn ơi. Tất nhiên họ hạ để họ cày tiền rồi chứ còn sao nữa bạn ơi. Nhược điểm khi hạ. Vâng, rất tiếc. Gửi lời chúc sức khỏe đến PC Gaming. Cảm ơn bạn rất nhiều. Mình cũng chúc bạn nhiều sức khỏe nha. Nhưng mà rất tiếc là bạn sai rồi. Mình không có hỏi tại sao họ hạ, mà mình cũng không hỏi là nhược điểm khi hạ nhé. Rất tiếc bạn ơi. Mình đồng tình với quan điểm của bạn Thuận Mai. Ôi rồi, đồng tình là sai rồi bạn ơi. Đồng tình là không đúng rồi nha. Đồng tình là không hề đúng nha bạn ơi. Đồng tình là không hề đúng nha. Bình luận này rất dài, mong anh đọc hết. Em thấy rằng việc bạn bảo như vậy có phần đúng, phần sai. Đúng là vì nếu trong trường hợp lúc đó của anh ấy, thì nó gần như bất khả chiến bại. Nếu có thêm giảm thời gian hồi chiêu cho mech và thời lượng kỹ năng gọi nó bằng má cũng không sai. Ui, cái này thì bạn sai rồi. Trong đó nếu video anh ta hủy mech ngay sau khi Eclipse bay màu để sử dụng con khác, chứng tỏ rằng anh ta muốn Eclipse tồn tại. Ôi, cái này thì bạn cũng không đúng chủ đề rồi bạn ơi. Còn đây là bình luận phản biện của em. Con Eclipse đấy lắp Ember Gun và chip vàng đam thời lượng tầm bắn. Trong video anh có chip bắn kính cho con Panther nên anh nhắm xuống đất bắn kính sát thương đến con Eclipse. Mà em còn nhiều cách trị nữa. Thôi, bạn ấy lại đang nói về cách để khắc chế rồi. Cái này không phải nha bạn ơi. Chip đam và tầm xa của Ember Gun thì đúng rồi, với lại full level. Nhưng bạn Thuận Mai nói chip thời lượng kỹ năng và giảm hồi chiêu huyền thoại là sai. Thứ nhất. Chip thứ ba không phải là huyền thoại thời lượng kỹ năng. Ôi, bạn này cũng đang hiểu nhầm rồi. Chip cuối cùng. Ôi, bạn này đang hiểu nhầm rồi. Tiếp tục đến một bình luận dài nha. Đầu tiên em xin gửi lời chào đến anh PC Gaming, chúc anh sớm 20k sub. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Thì con Eclipse có đó full tím xài Ember Gun 12, có các cái ghép huyền thoại tăng tầm và sát thương của Ember Gun với ghép sử thi kỹ năng hồi chiêu. Còn ghép sử thi kia thì em nghĩ là tăng sát thương hút quần nhô mạt nên em không nói tới. Với việc thanh niên xài Eclipse lực hạ lực chiến này thì em nghĩ nó sẽ không quá khó khăn và khi giành được top 1 với mấy chục kill. Nhưng không hiểu sao tranh lệch gần 2k lực chiến vẫn gặp anh PC Gaming. Mình cũng không hiểu tại sao gặp được mình luôn á. Nhưng trên cục diện chiến đấu với người có lực chiến 7-8k thì con Eclipse này cũng khá mạnh. Rất là mạnh bạn ơi, rất là mạnh nha, chứ không phải là khá mạnh đâu. Nó không phải khá bảnh nha nhỉ. Nó không phải khá mạnh, khá mạnh nha. Chật vật khi chiến đấu nếu không có một loại vũ khí hay một con robot ngon, tình huống này sẽ ok. Robot thì nên chọn. Ôi, bạn ấy lại chọn cách khắc chế rồi. Phi công rồi khả năng người chơi rồi. Cảm ơn bạn đã bình luận nha. Nhưng mà nếu có sai sót về từ ngữ hoặc cách dẫn chứng có gì sai thì mong anh góp ý thêm. Nếu không trúng giveaway của anh thì thôi, chúc các bạn may mắn. Bye bye anh PG Gaming. Rồi, mình cảm ơn bạn rất là nhiều nha. Mình cảm ơn bạn rất là nhiều phân tích các thứ, nhưng mà rất tiếc nó không đúng trọng tâm bạn ơi. Mình rất là tiếc nha. Chứ mình không bảo bạn nói sai, nhưng mà bạn nói không đúng trọng tâm á. Thứ nhất, thằng Azataka này
Nó dùng Eclipse với đôi Evergun 12 chip huyền thoại. Đam và vàng tầm xa, đam thì mắc ghép 30% sát thương, còn tầm xa vàng mắc tăng tầm tối đa 45m. Đằng này nó chỉ sử dụng chip hồi chiêu thôi, còn Eclipse nó không bị hiệu ứng, nên khi nó đang trạng thái tàng hình thì như Button, Redux, Shot, Tengu, Zephyr Panther là những vũ khí làm chậm. Khi ở đầu video con Nomad và Button của PC bị nó bắn ngay khi tầm xa huyền thoại. Còn vì sao con Button... bạn này cũng đang giải thích ấy rồi. Mình thấy ý kiến của bạn Thuận Mai không hợp lý lắm, vì dù mạnh thật nhưng cũng có cách khắc chế. Chẳng là mình chơi game thì mình cũng gặp mấy anh bạn như này rồi liên tục, không được lúc gì đó là lúc mình tức giận. Mà khi chơi cảm giác lo sợ, nhưng sau khi xem video đối đầu với dân hạ của anh PC thì mình nhận ra rằng cũng có nhiều cách để chơi lại những người chơi hạ. Rồi, thì cảm ơn bạn nha, nhưng mà bạn đang bình luận theo cái thiên hướng gọi là phân tích rồi, phân tích cái cách khắc chế rồi, rất tiếc không được nha bạn ơi. Thanh niên này có ghép giảm độ tỏa nhìn lỗi thanh niên Embergun trong... Rồi, cái này cũng không phải nha. Combo Eclipse với combo Eclipse Embergun 12 khi full đồ mạnh cũng có mạnh nhưng cũng có điểm mạnh, điểm yếu. Điểm mạnh là Eclipse có khả năng tàng hình, miễn nhiễm hiệu ứng khống chế nên di chuyển một cách tự do, còn khi trang bị Embergun thì nó có khả năng spam đạn và bắn ổn định. Điểm yếu mạnh, những combo, những con khá giấy, combo hủy diệt, tóm tắt. Bạn ấy lại đang phân tích rồi, không phải nha. Theo mình thấy có hai lý do sau. Một, đây là FFA nên diện tích khá bé, vậy nên cần 2 chip hồi chiêu và duy trì kỹ năng ở mức sử thi là đủ để Eclipse chạy quanh rồi. Anh bạn top thế giới kia nâng súng lửa lên 6 sao, chip tăng sát thương, tầm bắn hạ gục nhanh nên có trước cái kỹ năng. Bạn này cũng không phải nha. Rất tiếc ít nha. Ui dồi ôi. Rồi nào. Theo như mình hiểu bình luận của bạn Thuận Mai thì bạn ấy muốn nói rằng là combo Eclipse Embergun cũng đống implant hỗ trợ tầm đam của súng và thời gian hồi và nạp của mech là bị. Sẽ là bị là sao? Mình nghĩ rằng đây không hẳn là combo hoặc là nếu bạn có mạnh thì cũng chỉ mạnh khi hạ, chứ không mạnh trong môi trường thực sự cạnh tranh như Community Cup của Mech Arena, với những lý do như sau. Eclipse không có kỹ năng dễ dàng tiếp cận đối phương. Eclipse không có khả năng để dễ dàng tiếp cận đối phương á. Tại sao lại không dễ dàng nhỉ? Tại sao nhỉ bạn ơi? Tại sao lại không dễ dàng ta? Cái này thì bạn đang phân tích rồi. Eclipse phù hợp chơi tầm xa. Đúng là nó phù hợp chơi tầm xa thật. Cho nên thêm cái kỹ năng như bạn nói thì mạnh thật, nhưng không để làm gì với nếu bạn muốn chơi Embergun. Cho nên nếu cái ghép kỹ năng như bạn nói thì mạnh thật nhưng không cần. Rồi xem nào. Muốn dùng vũ khí cận chiến trong meta aim và railgun thì mech phải có khả năng bất ngờ bằng việc gây sát thương nhanh và tấn công cảnh giác Nomad. Sẽ có ý kiến phản bác rằng Eclipse có thể gây sát thương bất ngờ khả năng tàng hình của mình, nhưng dù là đấu với bot hay là trong giải đấu Community Cup thì Eclipse cũng không thể làm được gì nhiều. Thứ nhất là chơi với bot thì theo kinh nghiệm của mình, bot không bị cái chiêu tàng hình để đánh lừa, chỉ người chơi bị lừa thôi. Thứ hai là trong những cái giải đấu thì thường người chơi toàn là pro player, họ biết cách bố trí trận địa rồi. Rồi ok nha. Cái câu này là như thế này này. Cái câu này là câu bạn ấy nói, nhưng mà cái vấn đề là bạn đang nói là trong trường hợp phân tích là với bot với cả với là trong cái giải đấu Mech Arena Community Cup ấy thì là người chơi pro player các thứ thì nó không đúng. Nhưng mà cái này là mình đang nói là phản biện trong cái trường hợp là video của mình nha bạn ơi, nên cái này không tính nha. Cái này không tính nha bạn ơi. Cái này không tính nha. Eclipse chạy nhanh hơn, tàng hình miễn nhiễm debug khi bật kỹ năng chạy tốt hơn, nhưng không phải là lý tưởng đối phương. Ít nhất là nhưng mà bạn này đang phân tích rồi. Bạn này rất là dài nhưng bạn đang phân tích đến tận giải đấu các thứ nhá. Thứ duy nhất Eclipse ăn được là tránh được Helix các thứ. Ok. Mặt khác này chơi Railgun combo này không khó để counter. Ok, tóm lại Eclipse
Embergun không phải là một build lý tưởng vì khó tiếp cận á. Tại sao lại không lý tưởng nhỉ? Tại sao lại không lý tưởng nhỉ bạn ơi? Nếu mà nó có tăng tầm rồi thì tại sao lại là không lý tưởng nhỉ? Rồi mình cảm ơn bạn nhá. Mình cảm ơn bạn đã viết rất là dài. Đấy mình có đọc nhá, sai chính tả các thứ ok. Mong PC đọc bình luận chỉnh sửa. Có gì đúng hay sai. Đầu tiên ấy thì bạn đang phân tích rất là kỹ, nhưng mà cái vấn đề là mình phải dùng từ là bạn đang lạc đề rồi. Mình đang muốn là bạn phản bác lại ý kiến của bạn Thuận Mai về con Eclipse trong video của mình thôi. Còn đây là bạn đang nói về giải đấu này, đang nói về phân tích này, đang nói về các thứ, cái game các thứ, nhưng mà rất tiếc là cái này không đúng nha bạn ơi. Mình đang cần là bạn phản biện lại cái bình luận của bạn Thuận Mai với con Eclipse trong video của mình bạn nhé. Nếu như con Panther của anh lắp chip hồi kỹ năng huyền thoại và thời gian nạp đạn. Rồi cái này bạn ấy đang ấy là không được. Eclipse kiểu này rồi, cái này cũng không phải nhá. Đây, đầu tiên em chào cả nhà ạ. Chiều hôm nay đang học thấy video hướng dẫn giveaway tháng 7 của Idol nên em vào và xem video đó đã dẫn em đến bài viết này. Em đọc qua thì em có sơ qua được vấn đề là gì trước khi nói về thì em chúc anh PC nhanh chóng đạt 20k sub và những ý tưởng hay táo bạo trong tương lai nhé. Em xin bắt đầu ạ. Theo bạn Thuận Mai cho rằng là anh bạn Ayataka này chỉ cần lắp thêm hồi kỹ năng và tăng thời lượng kỹ năng cho robot thì bán nhất game. Cái này phải nhấn mạnh chữ huyền thoại nha bạn ơi. Phải có chữ huyền thoại nha bạn ơi. Bạn Thuận Mai bạn ấy bảo huyền thoại mà, đúng không? Nhưng hãy xem em một người chơi một năm nói gì về combo này nhá. Lợi thế của combo này rồi, bạn ấy lại đi phân tích rồi về ưu nhược điểm của combo Eclipse rồi. Tàng hình giúp tiếp cận Embergun, vì Embergun vẫn còn khoảng thời gian nạp vào 1,5 giây. Thời gian bị sốc video anh vừa cờ sốc ngược lại. Bị tên lửa phá bão tố đồng quy hoặc dùng súng keo combo. Một số combo mạnh short nomad rồi voltage. Là vấn đề ở đây là anh bạn này chỉ hồi chiêu 5 giây. Ok, trên đây là toàn bộ ý kiến combo này hành hạ nên chơi hạ combo này ít, nhưng nói tóm lại là thắng bại tại kỹ năng. Chỉ mong anh em đừng toxic. Thanh anh em đã đọc ý kiến rồi. Ok, mình cảm ơn bạn đã bình luận rất là dài. Tuy nhiên thì phải nói rằng là bạn đang lạc đề rồi nha bạn nha. Rất tiếc là bạn phân tích các thứ rất là dài, nhưng mà rất tiếc là bạn đã lạc đề rồi. Thì mình cũng cảm ơn bạn nhá. Theo em nghĩ thì trường hợp con Eclipse của anh bạn player kia có một cách đối phó. Anh sử dụng Guardian. Ôi, bạn này đang nói về cách đối phó rồi. Ok nha. Không gọi tiếng má được đâu, vì dù ông Ayataka kia có chip mạnh cỡ nào thì kỹ năng vẫn là quan trọng nhất. Có thể ai đó sẽ phản biện lại ý kiến là mỗi kỹ năng thì chưa đủ, thì đúng, cũng có một phần là do make và đồ, nhưng theo em kỹ năng vẫn hơn. Cụ thể là em cũng hạ. Ok, em đang nói em hạ rồi, và sau đó mất con. Ok rồi. Hoặc chơi bình thường cũng giống như AD, nhưng em có thể bị tịch thu phí công và cũng bị một người chơi hạ xài Eclipse thì sao? Vấn đề kỹ năng em cũng thấy trong phần AD bình luận con Nomad, dùng Nomad các thứ cũng giống. Ok, bạn ấy cũng đang chia sẻ thôi, nhưng mà cũng không đúng chủ đề nha các bạn ơi. Em muốn góp ý thêm về cách trị con Eclipse Embergun rồi. Bạn ấy đang góp ý về cách để trị rồi nên không phải nha. Bạn ấy đang góp ý về cách để trị khắc chế một con Eclipse rồi, nên cái này không phải nha bạn ơi. Đây sẽ là bình luận dở nhất. Cách 1, bạn cần một con Guardian, bạn cần một con Nomad. Rồi bạn ấy đang nói về cách khắc chế rồi. Nói chung thì để dựa vào kinh nghiệm thực chiến, kỹ năng phản xạ của những người chơi để tìm khắc chế thôi. Như Nomad. Ok, bạn Minh bình luận nhưng mà rất tiếc cũng lạc đề rồi bạn ơi. Eclipse là một mấy huyền thoại trinh sát sở hữu kỹ năng ẩn thân chi thuật. Tất cả mọi khống chế đều không có tác dụng nếu Nomad. Tuy nhiên Eclipse này không thể cản phá. Vậy nếu ông tập trung theo dõi hành động của ông Ayataka thì bắt thời cơ nắm bắt được 50% lụm được Eclipse. Điều nữa là Eclipse mạnh nhưng còn khuyết điểm, đó chính là cấy ghép thời gian nạp. Cái gì? Sẽ thời gian nạp. Đây là tất cả. Tại sao lại thời gian nạp là sao bạn ơi? Đây là ok, cảm ơn bạn nha. Cảm ơn bạn đã đóng góp ý kiến. Tuy nhiên là
Mình thấy là bạn đang lạc đề cũng như là chưa có đúng bạn ạ. Cảm ơn vì lời chúc của bạn nhé. Chào anh PC, em cố gắng ngắn gọn, xúc tích nhất có thể để anh đọc đỡ mệt, vì có rất nhiều bạn ghi mà anh còn phải làm content rồi đọc bình luận nữa nên anh sẽ rất mệt. Cố lên nha anh, em rất thích những video anh làm. Cảm ơn bạn. Đầu tiên theo em thấy thì combo khá khó chơi chứ không phải là không thể chơi lại. Như bạn Thuận Mai nói, con Eclipse cũng không phải một con tank lượng HP thấp, và một người chơi lâu năm như anh chắc chắn sẽ nắm bắt được thời cơ để bật lại những người chơi như này. Nhưng lại khó cho anh để anh lắp full hầm, không có phi công nên anh dựa vào chọn đây có một con Panther lượng sát thương khá lớn. Bệ tên lửa anh cũng đã khiến cho người chơi trở ngại rất nhiều khó khăn. Nhiều anh rất thông minh khi mà chơi lại anh bạn đó, nghĩa là anh bạn này không phải là một chơi quá giỏi, khó chơi như bạn Thuận Mai nói. Tiếp theo là bình luận của bạn Thuận Mai. Em thấy bạn ấy dùng ngôn từ khá gắt gỏng, không nhất thiết gây thiện cảm cho người đọc, khiến người đọc đem lại cảm giác khó chịu. Bạn đó có thể đem lại cách nói chuyện của mình, vì kênh của anh PC văn minh công bằng rất tuyệt vời, và khi mình có thể tìm được một kênh hay như này thì rất thích cách đối xử của ảnh với mọi người trên kênh. Em biết cũng chia sẻ nhiều thôi, cũng muốn nói lên những điều mình cần nói và mong đợi cơ hội. Mong anh nào đó đến sao lại mong đợi cơ hội, mong anh nào đó đến với em là sao? Sao lại đến với em là sao? Ok. Chúc anh nhiều sức khỏe, đừng thức khuya quá, luôn đem lại tiếng cười cho người xem. Ok, đầu tiên thì mình cảm ơn bạn đã bình luận nha, nhưng mà rất tiếc là bình luận của bạn chưa có đúng bạn ơi. Mình rất tiếc nha. Cũng cảm ơn bạn đã bình luận nha, mình rất tiếc nha. Thì nó có chip tăng tầm với đam với súng phun sao tím và robot có sao tím nên tăng sức mạnh, còn thời lượng kỹ năng thì giúp có quay giao tranh tốt hơn, còn giảm thời gian hồi chiêu có thể quay lại giao tranh nhanh hơn. Sau khi rút lui kỹ năng chỉ biết tới vậy thôi. Em đang thắc mắc tại sao ô thứ 3 kỹ năng lại lắp đam lướt nhô mạt. Rồi bạn xem video này chắc bạn cũng hiểu rồi đúng không? Phản biện sử dụng nhô mạt có chip hồi đam kỹ năng có lẽ là dễ dàng để tiêu diệt một con. Ôi, thế này không phải đâu bạn ơi. Nếu bạn ấy nói như vậy thì Guardian vẫn có thể khống chế được nó. Tuy nhiên, ôi, cái này không phải rồi. Thế tàng hình lâu và hồi chiêu nhanh cũng chết thôi vì NPC có bệ tinh lửa. Như bình luận của bạn Thuận Mai thì ôi, không phải rồi. Wow. Vậy là mình đã đọc hết những cái bình luận của các bạn, không bỏ một cái nào nhé. Nhưng mà rất tiếc là có duy nhất một bạn đúng thôi. Các bạn ơi. Đấy, các bạn thấy không? Mọi người mất công bình luận thì mình cũng đọc rất là hẳn hoi. Tất nhiên là những cái bình luận nào không đúng ấy thì mình cũng gọi là lướt đi cho nó nhanh rồi. Đây, để mọi người cũng hiểu cho mình nhá. Thì rất tiếc là có một bạn trúng thôi. Nên là chúng ta sẽ tổ chức giveaway tìm kiếm 9 bạn may mắn trúng thưởng như bình thường nhá. Được rồi, video của mình hôm nay đến đây thôi. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã tham gia cái sự kiện này của mình. Qua đây thì mình cũng thấy góc nhìn của các bạn là như thế nào. Chủ yếu là mình thấy là có những cái bạn đầu tiên ấy bình luận thì có một ý đúng thôi, còn ý sau thì chưa có. Còn nhiều bạn bình luận là lạc đề quá, các bạn đang ghi rất là dài. Mình không nói là các bạn ghi sai, mà các bạn đang quá là lạc đề. Các bạn mình thấy câu hỏi trả lời rất là đơn giản đúng không? Có 2 dòng mà các bạn đang rất là lạc đề luôn á. Thì mình sẽ tạo video giveaway để cho các bạn tham gia nhé. Nên mọi người yên tâm, mình sẽ tìm ra 9 các bạn ngẫu nhiên may mắn chiến thắng nha. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Bye bye.